Con gái Cố Nguyên, Cố Huyên Huyên. Mẹ ở đâu? The film was translated and narrated by M Media. Phu nhân, tôi tìm được con gái bà rồi. Thiếu phu nhân Trần Gia, Liễu Ngọc Hoa. Có phải cô bé đó không? Huyên Huyên. Mẹ đây. Mẹ. Huyên Huyên, là mẹ đây. Mẹ. Huyên Huyên. 10 năm rồi, con đã lớn thế này rồi. Để mẹ ôm con nào. Mẹ, con nhớ mẹ lắm. Mẹ cũng nhớ con. Huyên Huyên, mẹ muốn mượn con một thứ nhỏ. Đi theo mẹ nào, Huyên Huyên. Liễu Ngọc Hoa, cô làm gì vậy? Cố Nguyên. 10 năm không gặp, anh vẫn cái bộ dạng nghèo hèn này. Tôi ly hôn với anh, xem ra là quyết định đúng đắn nhất đời tôi. Nếu tôi đi theo anh, cả đời này tôi đừng hòng sống sung sướng. Ta sống tốt hay không, không cần Trần phu nhân bận tâm. Cố Nguyên, anh sống không tốt, không dám gặp tôi. Vậy còn Huyên Huyên, anh không cho Huyên Huyên gặp mẹ sao? 10 năm nay, cô chỉ lo làm thiếu phu nhân nhà họ Trần, không quan tâm đến Huyên Huyên, chưa từng chăm sóc con bé một ngày nào. Cô xứng làm mẹ nó sao? Ba, mẹ cần con. Quả nhiên đoán không sai, không phải tự nhiên mà cô đến đây. Nói mau. Có chuyện gì, nói xong thì cút, đừng làm phiền cuộc sống cha con chúng tôi. Bác sĩ, tình hình bây giờ thế nào? Tình trạng của Trần công tử rất xấu, đã là giai đoạn cuối của bệnh suy thận. Biện pháp duy nhất bây giờ là ghép thận. Vậy thì ghép đi. Tiểu Dũng là cháu trai trưởng của Trần gia, cũng là người thừa kế duy nhất của Trần gia. Bao nhiêu tiền cũng được. Trần phu nhân, không phải vấn đề tiền bạc, mà là không có nguồn thận phù hợp. Nếu bà có con khác, có thể xét nghiệm xem có phù hợp không. Thông thường, thận của anh chị em là phù hợp nhất. Tôi còn một đứa con gái, thận của nó nhất định có thể cứu Tiểu Dũng. Liễu Ngọc Hoa, ý cô là gì? 4 chữ hợp đồng hiến thận, anh không biết đọc sao? Mẹ căn bản không phải đến thăm mình. 10 năm nay, cô chưa từng thăm Huyên Huyên một lần, chưa từng gọi cho nó một cuộc điện thoại. Bây giờ cô tìm đến cửa, vừa mở miệng đã đòi một quả thận của Huyên Huyên. Cô xứng làm mẹ nó sao? Tiểu Dũng bị suy thận, sắp mất mạng rồi, chỉ có Huyên Huyên mới cứu được nó. Đó là chuyện của cô, không liên quan gì đến Huyên Huyên. Cả Tiểu Dũng và Huyên Huyên đều là con tôi, chúng là chị em cùng mẹ khác cha. Bây giờ em trai gặp nạn, chẳng lẽ người làm chị không nên hy sinh sao? Hơn nữa chỉ là một quả thận thôi mà, đâu phải lấy mạng nó. Có gì to tát đâu, chỉ là một quả thận thôi mà. Cô nói nghe thật dễ dàng. Cô có biết không có một quả thận sẽ như thế nào không? Bác sĩ nói chỉ ảnh hưởng chút ít đến sức khỏe thôi mà, không được thức khuya, không được vận động mạnh, không được làm việc nặng nhọc thôi mà. Cô còn mặt mũi đến đây. Bây giờ Huyên Huyên chưa đến 11 tuổi, vì con trai của các người mà muốn hủy hoại cả cuộc đời nó. Cô nỡ sao? Có gì đâu, cùng lắm thì Trần gia nuôi nó cả đời. Anh cũng biết Trần gia giàu có đến mức nào, nuôi Huyên Huyên cả đời, cho nó sống như công chúa chẳng phải chuyện nhỏ sao? Ngoài ra tôi cũng sẽ bồi thường cho anh một chút. Ở chợ đen, một quả thận 30 vạn, còn đây là chi phiếu hẳn 500 vạn. Như đó tiền đổi một quả thận. Anh lời to rồi. Vậy mới phải chứ, sao lại làm khó dễ chuyện tiền bạc? Đây là số tiền cả đời anh cũng không kiếm được. Chỉ 500 vạn ít ỏi, muốn mua thận của Huyên Huyên. Cô nằm mơ đi, 500 vạn ít ỏi. Khẩu khí cũng khá đấy. Chỉ với chút lương còng cõi của anh, bao nhiêu năm mới kiếm được số tiền này?
Tôi hiểu rồi. Anh cho rằng cơ hội này ngàn năm có một. 500 vạn quá ít, không thỏa mãn được lòng tham của anh. Thẻ này có 20 triệu, là thành ý lớn nhất tôi có thể dành cho anh. Đừng được voi đòi tiền. Liễu Ngọc Hoa, cô có biết không, trên thế gian này không phải ai cũng thấy tiền là sáng mắt như cô. Còn rất nhiều thứ quan trọng hơn tiền. Cố Nguyên, anh rốt cuộc muốn thế nào mới đồng ý? Tôi chỉ hỏi cô một câu. Nếu bây giờ người nằm trên giường bệnh là Huyên Huyên, cô có để con trai nhà họ Trần hiến thận không? Không thể nào. Tiểu Dũng là cháu trai đích tôn của nhà họ Trần. Cơ nghiệp to lớn của nhà họ Trần này cuối cùng sẽ giao vào tay nó. Sức khỏe của nó quý giá hơn Huyên Huyên nhiều. Đây chính là địa vị của mình trong mắt mẹ sao? Liễu Ngọc Hoa, tôi quả nhiên đã không nhìn lầm cô. Từ đầu đến cuối trong lòng cô đều không có Huyên Huyên. Không sao, Huyên Huyên là con gái tôi. Cô không cưng thì tôi cưng. Tôi tuyệt đối sẽ không để Huyên Huyên vì lý do vớ vẩn của cô mà hủy hoại cả cuộc đời nó. Cố Nguyên, chị tôi nói chuyện phải trái với anh. Liễu Ngọc Khôn, là vì còn nhớ chút tình nghĩa trước kia. Đừng có mà không biết điều. Tình nghĩa? Nếu cô ta còn nhớ một chút tình nghĩa nào đó thì sẽ không đưa ra yêu cầu vô lý như thế. Cố Nguyên, anh phải biết thân biết phận. Anh là thân phận gì? Nhà họ Trần là thân phận gì? Không biết tự lượng sức mình. Anh nói rõ hơn xem nào. Tiểu Dũng là cháu đích tôn do chị tôi sinh cho nhà họ Trần. Người thừa kế tương lai của nhà họ Trần, số phận đã định là cao cao tại thượng, còn nó chỉ là một đứa con hoang hạ tiện. Có thể hiến thận cho Tiểu Dũng kéo dài sự sống, đó là vinh hạnh của nó. Nói ai là con hoang? Tất nhiên là con nhỏ này rồi. Đi theo tôi mau lên. Tôi không cho phép bất cứ ai động vào một sợi tóc của Huyên Huyên. Dám đánh tôi? Huyên Huyên đừng nghe chó hoang sủa bậy. Con không phải là con hoang. Con là tiểu công chúa của ba. Mày làm phản rồi. Mày là cái thá gì? Cho hắn ta một bài học. Lên. Dừng tay. Giữa ban ngày ban mặt các người dám đánh người giữa đường. Người đẹp, mấy người quen nhau sao? Giám đốc tập đoàn Tân Hãn, Lâm Ấu Vi. Không quen. Tôi thấy mấy người bắt nạt họ quá đáng. Tôi nói cho mấy người biết tôi đã báo cảnh sát rồi. Tôi khuyên mấy người nên thả họ ra. Cố Nguyên, hôm nay tôi nể mặt người đẹp này, tha cho mày, nhưng mày nhớ kỹ, chuyện này chưa xong đâu. Không ký thỏa thuận hiến thận, Sơn Thành sẽ không có chỗ cho mày dung thân. Tao có cả trăm cách để xử mày. Chúng ta đi. Cảm ơn. Kỳ hạn 10 năm kết thúc vào đêm nay. Nếu thật sự dám giở trò bị ổi thì sẽ khiến Sơn Thành này trời long đất lở. Em cứ thế mà thả cô ta đi sao? Cô gái vừa nãy rõ ràng thân phận không tầm thường. Trước mặt cô ta, chúng ta không tiện làm quá. Hơn nữa, cô ta đã báo cảnh sát rồi. Chị yên tâm. Tránh được mùng 1, không tránh được rằm. Quả thận của cố Huyên Huyên không chạy thoát được đâu. Sức khỏe của Tiểu Dũng đã rất nguy kịch rồi. Nó là cháu trai đích tôn của nhà họ Trần, và cũng là bảo chứng cho địa vị của ta trong Trần gia. Nó không thể mất mạng được. Em có nắm chắc không? Tỷ tỷ, những năm qua, nhờ có tỷ gả vào Trần gia, Liễu gia chúng ta ngày càng hưng thịnh. Trên mảnh đất Sơn Thành này, ai gặp em cũng phải cung kính gọi một tiếng Liễu thiếu. Cố Nguyên chỉ là một người bình thường, em có cả trăm cách để lấy mạng hắn. Vậy em định làm thế nào? Cố Nguyên không phải đang làm việc ở tập đoàn Tân Hãn sao? Vừa hay tổng giám đốc nhân sự của tập đoàn Tân Hãn là bạn em. Chỉ cần một cú điện thoại là em có thể khiến hắn mất việc. Sau đó lại nhân danh Liễu gia tung tin, phong sát hắn trên toàn Sơn Thành. Như vậy, nguồn thu nhập của Cố Nguyên sẽ bị cắt đứt hoàn toàn. Đến lúc cùng đường, hắn sẽ phải cầu xin chúng ta. Cố Nguyên không biết điều, phúc lộc đầy nhà không cần, lại cứ muốn chắn đường Liễu gia chúng ta.
Em muốn hắn quỳ ở đây, van xin em cho Cố Huyên Huyên hiến thận cho Tiểu Dũng. Hôm nay cảm ơn cô, sau này nhất định sẽ đền đáp. Chính anh cũng khó mà tự lo được cho bản thân, nói gì đến báo đáp. Ta giúp được anh một lần, chưa chắc giúp được lần hai. Tự anh bảo trọng. Mười năm rồi, chỉ còn thiếu khoảnh khắc này. Ký chủ tận tâm đồng hành cùng con gái 10 năm, thành công nhận được gói quà lớn hệ thống ông bố bỉm sữa. Người nhận được một chiếc xe sang, một thẻ đen 300 tỷ, toàn bộ quyền sở hữu Đức Long Trang Viên, một bảo tàng tư nhân, sự trung thành của 10 tập đoàn tài chính lớn nhất thế giới, 70% cổ phần tập đoàn Tân Hãn, chức vụ hiệu trưởng trường tiểu học Khai Nguyên Sơn Thành. Phần thưởng hệ thống phong phú hơn ta tưởng tượng. Huyên Huyên, từ nay về sau sẽ không còn ai dám bắt nạt con nữa. Alo, xin chào, tôi là Cố Nguyên. Chủ nhân, tôi là trợ lý riêng của ngài, Triệu Cảnh Hồng. Toàn bộ tài sản đứng tên ngài đều do tôi quản lý. Xem ra cô cũng là một phần thưởng của hệ thống. Chủ nhân, ngài có bất kỳ yêu cầu gì đều có thể gọi đến số điện thoại này bất cứ lúc nào. Tôi túc trực 24/24 để phục vụ ngài. Cố ca, Hồ tổng giám đốc dặn anh vừa đến công ty thì đến văn phòng tìm ông ấy. Giám đốc nhân sự Tân Hãn, Hồ Quang Viễn. Hồ tổng giám đốc, ông tìm tôi. Ký vào đây, dọn dẹp đồ đạc rồi rời khỏi Tân Hãn. Dựa vào đâu? Dựa vào việc ta là giám đốc nhân sự của tập đoàn Tân Hãn. Giám đốc nhân sự làm việc cũng phải tuân theo quy định của tập đoàn. Doanh số của tôi là cao nhất toàn bộ hệ thống bán hàng. Ông không có lý do gì để sa thải tôi. Doanh số gì chứ? Nói thật cho cậu biết, cậu đã đắc tội với nhân vật lớn rồi. Tập đoàn Tân Hãn không chứa chấp cậu được nữa. Ông đang nói đến Liễu Ngọc Khôn phải không? Cậu là cái thá gì? Tên của Liễu thiếu gia mà cậu cũng dám gọi thẳng ra. Một nhân vật lớn như Liễu thiếu gia chỉ cần động một ngón tay là có thể bóp mất mạng cậu như một con bọ. 1 phút, ký tên rồi cút. Vậy nếu tôi không ký thì sao? Cố Nguyên, đừng tưởng bám dai như đỉa là có thể ở lại Tân Hãn. Tôi nói cho cậu biết, thông báo sa thải của cậu đã được ban hành rồi. Cho cậu ký là nể mặt cậu đấy. Tôi không cần ông nể mặt. Không biết điều phải không? Vậy thì tôi sẽ cho bảo vệ quẳng cậu ra ngoài. Hồ tổng nói toàn là lời vàng ngọc. Cố Nguyên, biết thời thế mới là Trang Tuấn Kiệt. Liễu thiếu gia, Trần phu nhân, hai vị sao lại đích thân đến đây? Chuyện nhỏ này tôi có thể giải quyết được. Cố Nguyên, tầm nhìn của ngươi chỉ có vậy thôi, cả đời nghèo hèn. Đừng tưởng chỉ là tập đoàn Tân Hãn. Ngươi không biết gì về năng lực của Liễu gia chúng tôi đâu. Ta đã cho người loan tin, tất cả các công ty ở Sơn Thành đều không được nhận ngươi. Nếu không chính là đối địch với Liễu gia ta. Ai ở Sơn Thành mà không biết Liễu gia như mặt trời ban trưa? Liễu thiếu gia, yên tâm đi, sẽ không có ai dám làm trái ý cậu đâu. Đến lúc đó, ngươi sẽ là chó mất chủ, không có việc làm, không có thu nhập, không một xu dính túi. Ta muốn xem ngươi bảo vệ Cố Huyên Huyên như thế nào. Đến lúc đó, ngươi muốn ký thỏa thuận hiến thận cũng phải quỳ xuống, lại ta 3 lại 9 khấu, xin ta ban ơn. Cố Nguyên, mổ thận con gái ngươi thì đã sao? Có gì to tát đâu. Này đừng nghĩ quẩn, tự tìm đường mất mạng đấy. Bản hợp đồng vô sỉ này tôi sẽ không ký. Vậy thì ký vào giấy thôi việc cho ta. Cút khỏi tập đoàn Tân Hãn, ra đường ăn mày cho ta. Tôi sẽ không ký vào đơn thôi việc. Hôm nay tôi sẽ đứng ở đây. Tôi muốn xem thử ai có khả năng đuổi tôi ra khỏi tập đoàn Tân Hãn. Mày dám làm phản? Alo, bộ phận an ninh phải không? Tôi là Hồ Quang Viễn, giám đốc nhân sự. Ở đây có người gây rối.
Mau gọi người đến lôi người này ra ngoài cho tôi. Không cần đến 3 phút. Bảo vệ sẽ lên ngay. Lúc đó sẽ ném mày ra ngoài như con chó vậy. Chủ nhân có gì dặn dò? Bây giờ tôi đang ở văn phòng giám đốc nhân sự tập đoàn Tân Hãn. Họ nói muốn sa thải tôi. Tôi hiểu rồi, chủ nhân cứ yên tâm. Cố Nguyên, rốt cuộc đang giả vờ cái gì vậy? Anh tưởng anh là đại gia vi hành sao? Một cuộc điện thoại là có thể gọi người đến giúp đỡ. Nếu anh thật sự có bản lĩnh này, chị tôi cũng sẽ không ly hôn với anh. Cố Nguyên, tôi thật sự đã nhìn lầm anh. Trước đây tôi tưởng anh chỉ nghèo thôi, không ngờ anh còn ngu nữa. Bây giờ anh càng giả vờ ngông cuồng. Lát nữa bị đuổi ra ngoài sẽ càng thảm hại. Ở đây là tập đoàn Tân Hãn. Tôi là giám đốc nhân sự quyền lực lớn nhất. Tôi muốn sa thải anh, xem ai dám cản tôi. Hồ tổng dám là ai? Làm rối loạn trật tự công ty. Chính là tên vô dụng này. Người của Hồ tổng đến rồi. Người của anh đâu? Chẳng lẽ vẫn còn trong bụng mẹ sao? Còn đứng ngây ra đó làm gì? Ném hắn ra ngoài cho tôi. Không có lệnh của tôi, ai cũng không được động thủ. Cố tiên sinh là vị nào? Thế giới này thật nhỏ bé. Cố tiên sinh, Lâm tổng, tôi thấy cô nhầm rồi. Họ Cố thì có một người, nhưng hắn ta chẳng là cái thá gì cả. Có thể nhận được cách gọi tôn trọng của cô. Vậy hẳn là vị này. Liễu Ngọc Khôn, Liễu tiên sinh, Lâm tổng, lại gặp mặt rồi. Chúng ta thật sự có duyên. Tự giới thiệu một chút. Tôi là Liễu Ngọc Khôn, người cầm lái tập đoàn Liễu thị. Liễu thiếu, tôi chỉ đến đây giải quyết chút việc riêng. Không ngờ Lâm tổng lại vội vàng tiếp đón tôi như vậy. Thật sự khiến tôi có chút bất ngờ. Cố Nguyên, thấy chưa? Đây chính là sức ảnh hưởng của Liễu thiếu chúng tôi. Ngay cả Lâm tổng cũng đích thân tiếp đón. Một con bọ hôi như anh có tư cách gì chống đối chúng tôi? Ý của Liễu thiếu, sao anh lại cho rằng Lâm tổng đến tiếp Liễu Ngọc Khôn? Không phải tiếp Liễu thiếu, chẳng lẽ lại đến tiếp một tên vô dụng như anh sao? Cố Nguyên, đừng cố chống đỡ nữa. Hôm nay anh chắc chắn sẽ bị loại khỏi Tân Hãn. Tôi nói không có ai cứu được anh đâu. Anh chính là Cố Nguyên. Hắn chẳng qua chỉ là một người bình thường bị bắt nạt. Lấy đâu ra vốn liếng mà thâu tóm 70% cổ phần của tập đoàn Tân Hãn chứ? Lâm tổng, chào cô, tôi là Cố Nguyên. Chuyện ở đây tôi nghĩ không cần phải nói nhiều nữa phải không? Hồ Quang Viễn thân là giám đốc nhân sự của tập đoàn Tân Hãn. Lạm dụng chức quyền, cấu kết với người ngoài, còn lấy lý do khó hiểu muốn đuổi việc nhân viên bán hàng xuất sắc nhất. Người như hắn ta ở tập đoàn Tân Hãn quả thực chính là sâu mọt. Mày nói láo, mày mới là sâu mọt. Anh đã đắc tội với Liễu thiếu gia, cũng tương đương với việc đắc tội với cả một đế chế thương mại. Tân Hãn giữ anh lại, chỉ rước họa vào thân. Tôi cũng vì đại cục mà suy nghĩ. Vất vả ngược xuôi. Trời đất chứng giám, không cần nói nữa, anh bị sa thải. Cố Nguyên, nghe rõ chưa? Ngay cả Lâm tổng chúng tôi cũng đã đích thân nói rồi, anh bị sa thải. Mau thu dọn đồ đạc rồi cút đi. Chúc mừng Lâm tổng đã đưa ra một lựa chọn vô cùng chính xác. Tôi tin rằng sau này Liễu thị tập đoàn và tập đoàn Tân Hãn của các ngài nhất định sẽ thuận buồm xuôi gió. Cố Nguyên, mất việc ở tập đoàn Tân Hãn cũng đồng nghĩa với việc mất đi nguồn thu nhập ổn định. Tôi chờ cái ngày anh nhận ra hiện thực, dắt theo Cố Huyên Huyên quỳ xuống trước mặt tôi. Cố Nguyên, đây là do anh tự chuốc lấy. Đừng trách tôi. Bảo vệ, còn đứng ngây ra đó làm gì? Ra tay đi. Hắn không muốn ra đi trong êm đẹp thì các anh hãy giúp hắn ta được tọa nguyện. Đủ rồi, dừng tay. Người bị sa thải là anh đó, Hồ tổng. Lâm tổng, ý gì đây? Là tôi nói chưa đủ rõ ràng sao? Hồ Quang Viễn lạm dụng chức quyền, lừa trên gạt dưới, vi phạm nghiêm trọng điều lệ công ty chúng tôi. Kể từ hôm nay miễn nhiệm chức vụ giám đốc nhân sự, bị tập đoàn Tân Hãn khai trừ hoàn toàn. Lâm tổng, cô không thể sa thải tôi. Tôi còn có ích cho công ty. Từ giây phút anh lạm dụng chức quyền thì đã không còn tư cách ở lại tập đoàn Tân Hãn nữa rồi. Cố tiên sinh, tôi xử lý như vậy, anh đã hài lòng chưa? Lâm tổng xử lý công bằng,
Ác giả ác báo. Tôi không có ý kiến. Lâm tổng, hãy quyết định cẩn thận. Liễu thiếu gia, tôi cân nhắc nhất định chu toàn hơn cậu. Lúc trước ở ven đường đã nể mặt Lâm tổng một lần rồi. Đừng được voi đòi tiên. Cô muốn tình bạn với Liễu thị, hay muốn bị Liễu thị toàn diện đàn áp? Anh đang uy hiếp tôi sao? Lâm tổng đừng hiểu lầm. Tôi chỉ muốn nhắc nhở cô, chúng ta làm ăn buôn bán, mọi việc đều phải cân nhắc xem có đáng giá hay không. Cô vì một kẻ tầm thường như vậy mà đối đầu với Liễu thị tập đoàn chúng tôi, hoàn toàn không sáng suốt. Lâm tổng, đây là chuyện riêng giữa chúng tôi và Cố Nguyên, chẳng liên quan gì đến cô và tập đoàn Tân Hãn. Cô không cần phải xen vào. Chỉ cần cô gật đầu đá Cố Nguyên ra khỏi Tân Hãn, tôi đảm bảo có thể mang lại lợi ích to lớn cho cô. Tôi nghĩ hai vị không cần phải phí lời nữa. Tập đoàn Tân Hãn là một thực thể thương mại độc lập, chứ không phải chi nhánh của tập đoàn Liễu thị nhà cô. Những việc như bổ nhiệm nhân sự, cô căn bản không có tư cách chỉ tay năm ngón. Đúng vậy, đây là việc nội bộ của tập đoàn Tân Hãn. Người không phận sự xin mời rời khỏi. Bảo vệ tiễn khách. Lâm Ấu Vi nói cô là người phụ nữ mạnh mẽ, không ngờ lại ngu xuẩn thế này. Hắn ta là cái thá gì mà đáng để cô và Liễu thị chúng tôi trở mặt? Đương nhiên là đáng. Cố Nguyên là chồng cũ của tôi, hắn ta đức hạnh ra sao tôi rõ nhất. Chẳng qua chỉ là một tên bán hàng quèn, lấy đâu ra mặt mũi lớn như vậy. Hai người quan hệ bất bình thường nhỉ? Hóa ra quan hệ tốt đến mức lên giường rồi. Thì ra là có mối quan hệ này. Cố Nguyên, không ngờ đấy, anh còn có bản lĩnh này nữa. Chắc chắn là đã hầu hạ. Lâm tổng, chúng tôi thoải mái lắm chứ gì. Đừng nói bậy. Tôi và Cố Nguyên trong sạch. Trong sạch kiểu ngủ chung giường hả? Đừng phí lời với bọn họ. Nói lý lẽ với họ chẳng khác nào lăn lộn trong vũng bùn, càng khuấy càng đục. Người đâu? Ném ba người này ra ngoài cho tôi. Cố Nguyên, Ấu Vi, cứ chờ Tân Hãn phá sản đi. Tao muốn chúng mày quỳ xuống cầu xin tao. Lâm tổng, có chuyện lớn xảy ra rồi. Chuyện gì vậy? 13 công ty tơ lụa hợp tác với chúng ta đều gửi thông báo, tuyên bố sẽ ngừng sản xuất 3 tháng, không thể tiếp tục cung ứng nguyên liệu. Chắc chắn là Liễu thị giở trò. Lập tức đến bộ phận kinh doanh tìm Cố Nguyên, bảo cậu ta cùng tôi đến cơ sở sản xuất. Lâm tổng, cô cuối cùng cũng đến rồi. Nhà cung cấp ngừng cung ứng. Quản lý tập đoàn Tân Hãn Tần Phàm, nhà máy chúng ta chỉ có thể ngừng hoạt động. Nếu đơn hàng không thể hoàn thành đúng hạn, đó chính là một con số khổng lồ. Đã liên hệ được nhà cung cấp mới chưa? Đã thử rồi. Tất cả các nhà cung cấp đều cùng một giọng điệu, từ chối hợp tác với chúng ta. Lâm tổng, tập đoàn Tân Hãn chúng ta có phải đã đắc tội với nhân vật lớn nào không? Chủ nhân, Tân Hãn gặp khó khăn, ta đã biết. Đồng Hưng, hội trưởng hiệp hội tơ lụa Long Quốc, đã mang hợp đồng đến Sơn Thành, sẽ đàm phán hợp tác với Tân Hãn. Không cần lo lắng. Lâm tổng, chúng ta lại gặp mặt rồi. Các người đến đây làm gì? Đương nhiên là đến xem cô diễn trò hay. Lâm Ấu Vi, cô vì tên mặt trắng Cố Nguyên kia đuổi việc tôi, đắc tội với Liễu thị, đắc tội với Trần gia. Bây giờ cô hối hận chưa? Khi nhìn thấy Lâm tổng, mỹ nhân như hoa như ngọc bị uất ức, tôi thật sự có chút không nỡ. Thế này đi, tôi cho cô một cơ hội, đuổi việc Cố Nguyên, rồi ngủ với tôi một đêm. Tôi bảo đảm Tân Hãn sẽ bình an vô sự, vô sỉ. Cố Nguyên, anh cũng xứng làm đàn ông sao? Chẳng lẽ anh còn muốn luôn trốn sau lưng phụ nữ sao? Yêu cầu của tôi rất đơn giản, ký kết thỏa thuận để Huyên Huyên hiến thận. Những chuyện khác có thể bỏ qua hết. Cô đừng mơ tưởng nữa. Thận của Huyên Huyên không phải là vật phẩm, tuyệt đối sẽ không đem ra giao dịch. Lời hay khó khuyên, đúng là đáng ghét. Vậy thì anh cứ chờ tập đoàn Tân Hãn phá sản, hết đường xoay sở đi. Tôi muốn xem, đến lúc đó anh còn có thể cứng rắn như bây giờ không? Cô nghĩ nhiều rồi. Tập đoàn Tân Hãn sẽ không phá sản. Tôi đã tìm được cho nó nhà cung cấp tơ lụa mới. Cố Nguyên ơi là Cố Nguyên, anh thật sự làm tôi rất mắc cười đấy. Chỉ là dựa vào dung mạo này của cậu, kẻ bám váy Lâm Ấu Vi, cậu tưởng mình thật sự hô phong hoán vũ được sao? Tôi nói cho cậu biết, nếu cậu có thể tìm được nhà cung cấp mới, tôi sẽ livestream tự bêu xấu mình.
Liễu thiếu gia cũng không thể nói chắc chắn như vậy. Nhỡ đâu vị Cố tiên sinh này thật sự thần thông quảng đại thì sao? Tôi rất tò mò. Phó hội trưởng Hiệp hội Tơ Lụa Long Quốc Từ Thanh Phong. Vị Cố tiên sinh này bằng cách nào mà thông qua canh tìm được nhà cung cấp lụa mới? Hiệp hội Tơ Lụa Long Quốc. Cậu là cái thá gì? Hiệp hội Tơ Lụa Long Quốc sao có thể dây dưa với loại người như cậu? Cố Nguyên, cậu còn dám nói thật? Biết cái gì gọi là múa đao trước mặt oan công không? Vị này chính là Phó hội trưởng Hiệp hội Tơ Lụa Long Quốc, Từ tổng Từ Thanh Phong. Đồng hội trưởng, sao ngài lại đến đây? Có việc gì ngài cứ dặn dò tôi một tiếng. Hội trưởng Hiệp hội Tơ Lụa Long Quốc Đồng Hưng, còn làm phiền ngài phải chạy một chuyến, đồ hỗn láo. Nếu tôi không đến, Hiệp hội Tơ Lụa đã bị cậu làm cho mất hết rồi. Cố tiên sinh, Lâm tổng, tôi đến muộn, xin thứ lỗi. Tôi tin Đồng hội trưởng nhất định là mang tin tốt đến. Cố tiên sinh nói đúng. Lần này tôi đến chính là đại diện cho Hiệp hội Tơ Lụa Long Quốc cùng tập đoàn Tân Hãn ký kết hiệp nghị hợp tác chiến lược. Tập đoàn Tân Hãn cần bao nhiêu lụa, Hiệp hội Tơ Lụa Long Quốc chúng tôi sẽ cung cấp bấy nhiêu. Cố tiên sinh ngài xem, đây là hợp đồng, mời ngài xem qua. Từ Thanh Phong, anh muốn làm gì? Câu này nên là tôi hỏi anh mới đúng. Đồng hội trưởng, ông có bị điên không? Ngừng cung cấp cho Tân Hãn, đó chính là ý của Liễu thiếu gia. Đằng sau Liễu thiếu gia là ai? Khuyên ngươi nên sớm quyết định. Đó là Trần gia. Từ tổng, tôi nhắc nhở ông một câu. Ông là phó hội trưởng Hiệp hội Tơ Lụa, không phải nô tài của Liễu Ngọc Khôn. Ông hét như vậy, Liễu Ngọc Khôn rốt cuộc cho ông bao nhiêu lợi ích? Lợi ích gì? Đừng nói bậy bạ. Tất cả những điều này đều là vì lợi ích của hiệp hội. Trùng hợp là tôi đây lại thật sự có một số bằng chứng liên quan đến việc qua lại về kinh tế giữa Từ tổng và Liễu Ngọc Khôn. Từ tổng có muốn xem qua không? Tôi chính là nhận tiền đấy thì sao? Ông làm gì được tôi? Người hướng đến chỗ cao, nước chảy chỗ thấp. Vảnh tai lên mà nghe cho kỹ. Đây chính là ông lớn của ngành lụa Giang Nam, Vương tổng. Thuê bao quý khách vừa gọi. Nhiêu tổng, tôi là Từ Thanh Phong đây. Đừng có gọi điện thoại nữa, đồ xúi quẩy. Ngươi đã bị phong sát toàn diện rồi. Không biết sao, từ nay về sau, thành viên của Hiệp hội Tơ Lụa sẽ không có bất kỳ giao thiệp nào với ngươi. Hãy chuẩn bị tinh thần phá sản đi. Sao có thể? Sao có thể như vậy được? Đồ ngu. Đồng hội trưởng, đừng đứng đó nữa. Chuyện hợp tác vào trong rồi nói. Mời. Đồng hội trưởng, tôi nghĩ chúng ta vẫn còn có thể thương lượng. Chỉ cần ông từ bỏ hợp tác với Tân Hãn, Liễu thị chúng tôi nhất định sẽ hậu tạ. Khu vực sản xuất trọng yếu, người không phận sự miễn vào. Tần quản lý, nếu ai dám đi theo, đánh gãy chân hắn. Liễu thiếu gia, cứu tôi với. Tất cả những gì tôi làm đều là vì cậu, mới ra nông nỗi này. Đồ vô dụng, còn muốn lừa tôi nữa. Bây giờ phải làm sao? Nếu tập đoàn Tân Hãn không sụp đổ, Cố Nguyên nhất định sẽ không ký thỏa thuận hiến thận đâu. Cứ yên tâm, em còn có cách. Nếu không làm sập Tân Hãn. Chủ nhân, gần đây giá cổ phiếu của tập đoàn Tân Hãn xuất hiện biến động bất thường, nghi ngờ có nhà cái đang cố ý bán khống. Chắc chắn lại là Liễu Ngọc Khôn. Có nắm chắc giữ được giá cổ phiếu của Tân Hãn không? Chủ nhân yên tâm, dưới danh nghĩa của ngài có khối tài sản mà người thường khó có thể tưởng tượng được. Cho dù Trần gia vào cuộc, dốc toàn lực bán tháo cũng không thể uy hiếp. Vốn bên ngoài vào bao nhiêu, ăn bấy nhiêu. Tốt, vậy thì để ngươi thao túng thị trường. Ta muốn cho hắn mất trắng. Lâm tổng, Liễu Ngọc Khôn đã đến rồi, chỉ đích danh muốn gặp cô. Hắn tới làm gì? Không gặp, bảo hắn cút. Liễu Ngọc Khôn lúc này mà tới, phần lớn là đã bắt đầu bán khống cổ phiếu của Tân Hãn, muốn vanh váo, tự mình chuốc lấy nhục. Không trách được ai. Lâm tổng, tôi lại thấy có thể gặp. Cho hắn vào đi. Lâm tổng, lại gặp mặt rồi. Có gì nói mau. Nói xong thì cút, đừng nổi nóng như vậy chứ. Mang đến cho cô một món quà. Là để tôi đi hay là để tôi ở lại? Không ngại xem xong rồi hãy nói. Ngươi có ý gì?
Sao hả? Lâm tổng xem không hiểu sao? Vậy để ta dạy cô. Giá cổ phiếu của Tân Hãn hoàn toàn nằm trong tay Liễu Thiếu. Chỉ cần Liễu Thiếu gọi một cú điện thoại, giá cổ phiếu của Tân Hãn sẽ rất thảm hại. Xoẹt một cái là mất hết. Vốn đã chuẩn bị sẵn sàng, người thao túng cũng đã vào vị trí. Cuộc gọi này tôi có gọi hay không là tùy thuộc vào Lâm tổng đấy. Ta chưa từng thấy đại chiến trên thị trường chứng khoán, ngược lại rất muốn xem thử. Vậy thì để cho tên nghèo thiển cận nhà ngươi được mở rộng tầm mắt. Bắt đầu bán tháo. Lâm tổng, bây giờ biết đau lòng rồi chứ? Muốn trách thì trách tên tình nhân của cô đi. Lâm tổng, cô cần gì phải thế? Tên Cố Nguyên này chỉ mang đến phiền phức cho cô. Còn người đàn ông như ta mới là bến đỗ của cô. Vẫn là câu nói đó, đuổi việc Cố Nguyên rồi ngủ với ta một đêm, chúng ta đều vui vẻ. Cố Nguyên, ta thật sự coi thường ngươi. Cũng không biết ngươi định trốn sau lưng phụ nữ bao lâu nữa. Chẳng lẽ ngươi thật sự muốn đợi đến khi thị trường chứng khoán của tập đoàn Tân Hãn xuống đáy, bị buộc phải rút lui, rồi ngươi mới ký vào thỏa thuận hiến thận sao? Ngươi đừng vội kết luận. Giá cổ phiếu của tập đoàn Tân Hãn có thể sẽ không mong manh như các ngươi nghĩ đâu. Có vẻ đám tay chân của Lâm tổng ngồi không yên rồi, bắt đầu huy động vốn cứu giá, cưỡng chế chặn đà giảm. Chỉ trong vài giây ngắn ngủi này, toàn là tiền thật, tiền tươi đổ vào đấy. Chẳng lẽ các người không phải cũng đang đổ tiền thật, tiền tươi vào sao? Lâm tổng, đến nước này rồi mà cô còn ngây thơ thế. Tiêu tiền thì đã sao? Chỉ cần thắng là có thể kiếm lại gấp trăm gấp ngàn lần. Nói thật cho cô biết, tôi đã thế chấp toàn bộ tài sản, chỉ chờ theo chân Liễu Thiếu vặt trụi lông cừu của tập đoàn Tân Hãn các người. Cậu chắc chắn thế là các người sẽ thắng sao? Dĩ nhiên. Nói thật cho cô biết, lần này tham gia bán khống, ngoài tập đoàn Liễu Thị của tôi, còn có tới 34 công ty khác. Nói cách khác, tập đoàn Tân Hãn các người đang đối mặt với sự vây giáp của toàn bộ giới thương mại Sơn Thành. Còn cả Trần gia cũng đã chuẩn bị sẵn một lượng lớn tiền, quyết chơi tới cùng với tập đoàn Tân Hãn các người. Với một chuỗi vốn khổng lồ như vậy, cô nói xem chúng tôi thua kiểu gì? Liễu gia, Trần gia, Sơn Thành, các người muốn dồn tôi vào đường cùng. Cô nói đúng đấy, chính là dồn vào đường cùng. Lần này Lâm tổng hoặc là nhận thua đầu hàng, hoặc là cắt đứt hoàn toàn với hắn ta. Nếu không thì cứ chờ giá cổ phiếu của tập đoàn Tân Hãn rớt xuống đáy sụp đổ. Chỉ có hai kết quả này, không có khả năng thứ ba. Tôi chỉ mong Lâm tổng khi tay trắng thì đừng có khóc nhè nhé. Ai thắng ai thua còn chưa chắc đâu. Mọi người xem, giá cổ phiếu đang tăng trở lại. Không bao lâu nữa, thị trường chứng khoán sẽ trở lại bình thường. Cổ phiếu được kéo lên mức cân bằng. Tiền của tập đoàn Tân Hãn căn bản không thể nào. Chắc chắn là người của hội tơ lụa đã vào cuộc rồi. Tới đúng lúc lắm. Đám lão già ở hiệp hội tơ lụa vì ra bán lão không nể mặt tôi. Vậy thì tôi sẽ cho chúng biết thế nào là đau đớn. Đừng nương tay, tất cả tiền quăng vào cho tôi. Bọn đầu cơ hễ dám cứu giá cổ phiếu của Tân Hãn, nuốt trọn tất cả. Có những người không thấy quan tài không đổ lệ. Tiền của Trần gia có thể đổ vào rồi. Chôn sống tập đoàn Tân Hãn. Sao thế? Hoảng rồi. Cố Nguyên, cậu hãy nhớ kỹ, kết cục của tập đoàn Tân Hãn hôm nay đều là do cậu. Nếu cậu chịu ký thỏa thuận hiến thận sớm hơn thì những chuyện này đã không xảy ra. Bây giờ mới hối hận thì đã muộn rồi. Cả nên hối hận là các người mới đúng. The film was translated and narrated by M Media. Có thể thu lưới rồi. Cố Nguyên, cậu thật sự làm tôi buồn cười quá đi mất. Thu lưới
Thu lưới bằng cái gì? Đường cong này chỉ cần rung nhẹ một cái chính là dòng tiền lên đến hàng trăm triệu. Nếu mà tăng giảm mạnh thì liên quan đến tiền của tôi. Đừng nói là một tên bán hàng thấp hèn như mày, ngay cả với toàn bộ hiệp hội tơ lụa cũng là con số khổng lồ. Lần này là nhà họ Liễu giới thương mại Sơn Thành, nhà họ Trần cả ba cùng thao túng thị trường, muốn bẻ cổ tay bọn họ. Người nghèo hèn như anh kiếp sau cũng không có tư cách. Có tư cách hay không không phải do các người nói. Cố Nguyên, sao trước đây tôi không phát hiện ra mày giỏi diễn thế nhỉ? Mày tưởng học theo thiếu gia Liễu gọi điện thoại đại là có thể thao túng thị trường được sao? Tao khinh. Mày cũng xứng. Cố Nguyên có xứng hay không tạm thời chưa nói. Hồ Quang Viễn người chắc chắn không xứng. Giám đốc nhân sự tốt không làm, cứ thích làm chó cho người khác. Sở thích của anh thật độc đáo. Lâm tổng, Hồ tổng đây gọi là biết thời thế. Còn cô, chẳng lẽ vẫn chưa hiểu rõ tình hình? Chỉ trong chốc lát, giá trị thị trường của tập đoàn Tân Hãn đã bốc hơi 10 mấy tỷ. Chẳng lẽ cô vẫn tin hắn ta? Phải đó, Cố Nguyên, cái gọi là thu lưới của anh phải đợi đến bao giờ? Chẳng lẽ phải đợi đến khi giá cổ phiếu của tập đoàn Tân Hãn sụp đổ hoàn toàn rồi bị buộc phải hủy niêm yết sao? Gấp cái gì? Thời gian sắp đến rồi. 3, 2, 1. Thật sự tăng lên rồi. Khoảng cái gì? Giao dịch vốn trên thị trường chứng khoán tăng nhẹ một chút là rất bình thường, lát nữa sẽ rớt xuống thôi. Ba bên liên thủ tiêu diệt, ai đến cũng không lật ngược được tình thế. Mạnh ta do ta, công do trời. Trời này ta cũng có thể chọc thủng. Liễu thiếu, nó sắp tăng trở lại rồi. Mày câm miệng cho tao, tao không mù. Giảm, mau giảm cho ta. Nhanh giảm đi. Một phu nhân hào môn, một tổng giám đốc tập đoàn, một giám đốc nhân sự muốn dùng thủ đoạn như vậy ngăn chặn sự tăng giá cổ phiếu, thật sự làm tôi mở mang tầm mắt. Đám phế vật chúng mày làm ăn kiểu gì vậy? Tao cho chúng mày nhiều tiền như vậy, bảo chúng mày bán khống cổ phiếu, rồi cho tao xem cái này sao? Liễu thiếu, chuyện này không trách chúng tôi được. Vốn của mục tiêu quá hùng hậu, như thể nguồn cung cấp vô tận. Chúng tôi bán bao nhiêu hắn ta bù bấy nhiêu. Chút vốn của Liễu thị chúng ta hoàn toàn không đáng tin cậy. Số tiền này của các người không đủ, các tập đoàn khác ở Sơn Thành thì sao? Còn Đế Kinh nữa, tiền của Trần gia ở Đế Kinh không phải cũng rất nhiều sao? Chất đống lại thành cả một ngọn núi rồi, không đè bẹp nổi một tập đoàn Tân Hãn sao? Toàn bộ số tiền đều thua lỗ hết rồi. Hiện tại trên sổ sách không còn một xu. Liễu thiếu, chúng ta có nên tiếp tục bán tháo không? Nếu ngài đồng ý rót thêm vốn, tôi có thể tiếp tục thao tác. Bán tháo cái đầu mày, còn đâu ra tiền, cút xéo. Lâm tổng, có phải là có một người cầm cố xe lại cầm cố nhà, tán ra bãi sản, chính là để bán khống cổ phiếu Tân Hãn? Không phải là vị Hồ tổng giám trước đây sao? Tiếp tay cho giặc, tự làm tự chịu, gây nghiệp chướng gánh lấy quả báo. Liễu thiếu, cậu phải cứu tôi. Tôi đã dốc hết toàn bộ tài sản vào đó, tôi không muốn trắng tay. Cậu cầu xin nhầm người rồi. Bây giờ anh ta cũng khó mà tự lo cho bản thân. Ý gì? Còn cần tôi nhắc nhở cậu sao? Lúc cậu thao túng cổ phiếu Tân Hãn đã sử dụng không ít vốn lưu động rồi nhỉ? Hiện tại tình hình tài chính của Liễu thị các cậu còn dồi dào không? Tổng giám đốc Liễu thiếu, là tôi. Có chuyện gì? Liễu thiếu, tôi nhắc nhở cậu một chút. Số vốn lưu động bị rút ra hôm nay phải nhanh chóng bổ sung vào. Tập đoàn chúng ta có 3 khoản vay ngân hàng sắp đến hạn, còn có 2 khoản vay cần phải thanh toán. Nếu không bổ sung được thì sao? Nếu không thể thanh toán đúng hạn, chúng ta sẽ phải trả một khoản tiền phạt khổng lồ. Ít nhất phải đem một nửa tài sản của tập đoàn đem ra đấu giá mới có thể lấp đầy cái lỗ hổng lớn này. Đúng rồi, Liễu thiếu, những ông chủ bị cậu xúi giục kia rất có thể sắp tới sẽ đến hỏi tội đấy. Cậu phải xử lý cho tốt, nhất định đừng trở thành con chuột chạy qua đường của giới thương nhân Sơn Thành. Liễu Ngọc Khôn, tôi nể mặt cậu, mới tham gia vào chiến dịch tấn công này, bây giờ mất cả trí lẫn trai. Phải cho tôi một lời giải thích hợp lý, nếu không sau này tôi sẽ cắt đứt mọi hợp tác với Liễu thị. Liễu Ngọc Khôn, chuyện hôm nay phải cho tôi một lời giải thích hợp lý.
Không phải nói là chắc chắn kiếm lời sao? Đây là một khoản lỗ. Liễu Ngọc Khôn, cậu phải chịu trách nhiệm. Tiểu Khôn, em không sao chứ? Cố Nguyên, nếu Tiểu Khôn có mệnh hệ gì, tôi sẽ không tha cho anh. Cô vẫn nên lo cho bản thân mình trước đi. Trần gia đã mất nhiều vốn lưu động như vậy. Dù cô là thiếu phu nhân Trần gia, e là cũng không gánh nổi trách nhiệm này đâu. Anh xem thường địa vị thiếu phu nhân Trần gia quá rồi. Chỉ là một chút vốn thôi mà, không có gì to tát cả. Bằng Đào, anh nhớ em không? Đầu óc em bị lừa đá rồi sao? Ai cho em tự ý điều động tài sản của Trần gia hả? Bằng Đào, anh nghe em giải thích. Còn giải thích cái gì nữa? Nói cho em biết, chuyện này đã kinh động đến ông nội rồi. Bây giờ ông ấy rất tức giận. Nếu không phải vì ông ấy đang bàn với tập đoàn Thanh Minh, một vụ làm ăn lớn có thể khiến Trần gia bay lên như diều gặp gió. Không rảnh để ý đến em lúc này, nếu không em biết hậu quả rồi đấy. Bằng Đào, chuyện này có nguyên do mà. Em không cần giải thích. Sao tôi lại cưới phải một người như cô chứ? Tóc dài não ngắn, đồ ngu ngốc. Thật là xui xẻo tám đời. Vở kịch hay đã kết thúc rồi. Ba người các người cũng nên cút khỏi tập đoàn Tân Hãn rồi. Là tự các người đi, hay là giống như lần trước tôi kêu bảo vệ tống các người ra ngoài từng người một? Đi. Liễu thiếu gia, tài sản của tôi, cậu vội gì chứ? Tôi tổn thất chẳng kém gì cậu. Chỉ cần Liễu gia, Trần gia còn đó, sớm muộn gì cũng đòi lại cho cậu cả vốn lẫn lời. Bên Trần gia hình như không hài lòng về chuyện này. Cậu lắm lời quá. Tiểu Dũng là cháu đích tôn Trần gia. Chỉ cần Tiểu Dũng còn, địa vị chị tôi ở Trần gia sẽ không thể lay chuyển. Việc cấp bách hiện giờ là phải ép Cố Nguyên ký tên, lấy thận của Cố Huyên Huyên để Tiểu Dũng kéo dài mạng sống. Nhưng mà thân phận của Cố Nguyên hình như không đơn giản. Ta khinh. Cố Nguyên là cái thá gì? Người khác không rõ, chẳng lẽ chị còn không rõ? Chị còn tưởng chuyện hôm nay thật sự là do Cố Nguyên thao túng sao? Phần lớn là do phía sau Lâm Ấu Vi còn có cao nhân đã không gặm được tập đoàn Tân Hãn. Vậy thì từ chỗ khác gây áp lực cho Cố Nguyên. Em còn cách nào khác sao? Cố Huyên Huyên không phải đang học ở tiểu học Khai Nguyên sao? Vừa hay em quen mấy người làm giáo viên ở đó, em sẽ bảo họ chơi với Cố Huyên Huyên thật vui. Ba ơi, ôm con. Ngoan nào. Muộn thế này rồi, mai còn phải đi học nữa. Ngủ đi con. Ba, chúc ba ngủ ngon. Ngủ ngon. Alo, xin chào, Cố tổng, chào ngài. Tôi là Khâu Thừa Sơn, hiệu trưởng trường tiểu học Khai Nguyên. Hôm sau là lễ kỷ niệm 30 năm thành lập trường tiểu học Khai Nguyên. Trân trọng kính mời Cố tổng đến dự và chỉ đạo. Được, tôi nhất định sẽ đến. Cô giáo của Cố Huyên Huyên, Đồng Thân. Chào buổi sáng cô giáo. Chào buổi sáng cô giáo. Huyên Huyên, kết quả bình chọn học sinh giỏi cấp trường đã có rồi, còn là một trong số đó đấy. Thật sao? Giấy khen ở chỗ giáo vụ, con nhớ đến lấy nhé. Con biết rồi, cảm ơn cô. Cố Huyên Huyên, con đừng trách cô. Muốn trách thì trách ba con đi, chọc giận người không nên chọc. Alo, Liễu thiếu gia, cậu cứ yên tâm. Chủ nhiệm giáo dục, Lý Quần. Tôi đã lo liệu xong rồi, mọi chuyện đã sẵn sàng, chỉ còn chờ thời cơ. Chẳng phải chỉ là một con nhóc thôi sao? Tôi đã sắp xếp xong rồi. Được, vậy anh cứ bận việc đi, chờ tin tốt của tôi. Vào đi. Chào chủ nhiệm, cô giáo bảo con đến lấy giấy khen. Huyên Huyên, sao giờ con mới đến? Thầy đợi con cả buổi rồi đấy. Này, đây là giấy khen của con. Chúc mừng con đã nhận được danh hiệu học sinh 3 tốt.
Sau này nhất định không được kiêu ngạo tự mãn, phải cố gắng nỗ lực. Cảm ơn chủ nhiệm. Còn nữa, cái này là thầy tặng cho con, vì con đạt được phần thưởng của học sinh 3 tốt. Bà đã nói, thứ này rất quý giá. Huyên Huyên không thể nhận. Đúng là một đứa trẻ có giáo dục, lại ngoan ngoãn nghe lời. Đồ của người khác không thể nhận, thầy đâu phải người ngoài. Nhận lấy, nếu không thầy giận đấy. Cầm lấy đi. Con thử nghĩ xem tối nay về nhà, cho ba xem. Cứ nói là con tự kiếm được, ba sẽ vui biết mấy. Có thể làm ba vui sao? Dĩ nhiên là được. Nhưng con phải nhớ kỹ, đây là thầy thưởng cho con. Phần thưởng riêng được tặng âm thầm, không được nói với các bạn khác đâu đấy. Nếu không các bạn sẽ ghen tị. Hiểu chưa? Đi đi. Đúng là con nhóc non nớt, dễ lừa gạt quá. Phòng bảo vệ phải không? Tôi bị mất đồng hồ. Tôi nghi ngờ là học sinh trộm. Điều tra nghiêm ngặt. Lại đây. Nó chính là Cố Huyên Huyên. Đồ của Lý chủ nhiệm bị mất, chúng tôi đang điều tra. Em là người cuối cùng. Đây có phải là cặp của em không? Tìm thấy rồi, đây chính là đồng hồ của Lý chủ nhiệm. Phiền mọi người đi báo cho Lý chủ nhiệm biết. Vâng. Hay lắm Cố Huyên Huyên. Thật sự là em ăn trộm. Người khác đều đi tham gia lễ kỷ niệm trường, em ở lại lớp làm gì? Tôi thật sự không ngờ dạy ra một đứa học trò trộm cắp như em. Không phải, em không có ăn trộm. Em còn chưa chịu nhận. Không phải em ăn trộm. Chẳng lẽ cái đồng hồ này tự mọc chân chạy vào cặp của em sao? Là Lý chủ nhiệm tặng cho em. Lý chủ nhiệm nói là khen thưởng em đạt danh hiệu học sinh 3 tốt. Cố Huyên Huyên, em đúng là nói dối không chớp mắt. Em có biết cái đồng hồ này trị giá bao nhiêu tiền không? 30 vạn. Bằng 3 tháng lương của ông bố nghèo kiết xác, làm việc mấy chục tháng của em đấy. Đồng hồ quý giá như vậy, Lý chủ nhiệm lại tặng cho em sao? Hay là em không họ Cố, mà là họ Lý, là con riêng của Lý chủ nhiệm? Em không có nói dối. Em là học sinh 3 tốt. Một đứa ăn trộm nói dối không chớp mắt, sao xứng đáng làm học sinh 3 tốt? Không được xé giấy khen của em, ba em còn chưa thấy nó. Đừng vội, cô sẽ gọi điện cho ba em, để ông ấy tự mình đến xem. Đứa con gái nói dối như cuội của ông ấy. Có chuyện gì vậy? Con gái tôi có chuyện gì? Ông chính là ba của Cố Huyên Huyên, đến cũng đúng lúc lắm. Cô Đồng, tôi cần một lời giải thích. Giải thích? Được thôi, con gái của anh, Cố Huyên Huyên, đã trộm của Lý chủ nhiệm chiếc đồng hồ trị giá 30 vạn. Bằng chứng rõ ràng, tang chứng vật chứng đều có đủ, con không phải là kẻ trộm. Huyên Huyên, con nói với ba đi. Cái đồng hồ này có phải con trộm không? Chiếc đồng hồ đó là do Lý chủ nhiệm tặng cho con. Lúc đầu con không muốn nhận, nhưng ông ấy nói ba sẽ thích, nên con mới nhận. Con không có trộm. Ba hiểu rồi. Ba ở đây, không ai dám đổ oan con đâu. Sự công bằng này, ba nhất định sẽ đòi lại cho con. Vị phụ huynh này, xin anh chú ý lời nói của mình. Ai đổ oan con gái anh chứ? Đồ vật chính là được tìm thấy trong cặp sách của nó chính là một tên trộm. Cô Đồng, sự việc vẫn chưa ngã ngũ, cô cứ một mực nói là trộm. Cẩn thận, tôi sẽ không khách khí với cô đâu. Anh muốn làm gì? Tôi cảnh cáo anh, đây là trường học, không phải chỗ của anh để làm can làm bậy. Lý chủ nhiệm đâu? Gọi ông ta đến đây, tôi muốn đối chất trực tiếp với ông ta. Uy phong thật đấy. Lý chủ nhiệm đến rồi. Những gì con nói đều là sự thật, đó là phần thưởng thầy ấy tặng con. Nhỏ tuổi như vậy mà nói dối không chớp mắt. Chiếc đồng hồ này của tôi trị giá 30 vạn. Chỉ dựa vào nhóc cũng xứng đáng nhận phần thưởng lớn như vậy sao? Chiếc đồng hồ đó làm thế nào mà đến tay Huyên Huyên? Ông tự biết rõ trong lòng, đây là vu oan giá họa. Đối với một đứa con gái nhỏ mà lại dùng thủ đoạn như vậy,
Lương tâm của các người bị chó ăn rồi sao? Chuyện là Cố tiên sinh ăn thì có thể ăn bậy, nhưng nói không thể nói bậy được. Anh nói vu oan giá họa. Vậy bằng chứng đâu? Anh đưa bằng chứng ra đây. Bây giờ anh chịu thua đi. Tôi còn có thể xử lý nhẹ tay cho các người. Xử lý nhẹ tay? Tên họ Cố, anh nên suy nghĩ cho kỹ. Tôi cũng đang cân nhắc có nên xử lý nhẹ tay cho cô con gái rượu của anh hay không. Tương lai của nó đều nằm trong tay tôi. Sau khi sự việc kết thúc là bỏ qua nhẹ nhàng hay làm lớn chuyện, đều tùy thuộc vào sự lựa chọn của anh. Bỏ qua nhẹ nhàng là sao? Làm lớn chuyện là sao? Làm lớn chuyện thì hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Đó là tang vật trị giá 30 vạn đấy. Khai trừ nó khỏi trường coi như là nhẹ rồi. Nếu Lý chủ nhiệm truy cứu đến cùng thì đủ để đưa Cố Huyên Huyên vào trại giáo dưỡng rồi. Lúc đó nó sẽ phải mang tiền án suốt đời. Còn bỏ qua nhẹ nhàng thì cũng đơn giản thôi. Anh ký vào bản thỏa thuận này. Tôi sẽ coi như chưa có chuyện gì xảy ra. Con gái của anh vẫn có thể tiếp tục đến trường. Chúng ta nước sông không phạm nước giếng. Tôi đã nói rồi mà. Tại sao các người lại vô cớ nhắm vào Huyên Huyên? Hóa ra là vì thứ này. Liễu Ngọc Khôn, tay của anh cũng vươn dài ra quá rồi đấy. Các người vì hắn ta mà làm ra chuyện điên rồ như vậy. Chẳng lẽ không sợ báo ứng sao? Báo ứng? Thật nực cười. Tôi bây giờ đã là chủ nhiệm giáo dục rồi. Sau khi làm xong chuyện này, được Liễu thiếu quan tâm, tôi tin rằng tôi sẽ nhanh chóng bước vào hàng ngũ lãnh đạo nhà trường. Ông nói cho tôi biết báo ứng ở đâu. Ngài hiệu trưởng, tiệc đã chuẩn bị xong. Ngài khi nào đến? Tôi bây giờ đang ở phòng học lớp 3, trường tiểu học Khai Nguyên. Ngài đã đến rồi sao? Ngài đang thị sát trường học sao? Xin đợi tôi sẽ qua đón ngài ngay. Thôi được rồi, đừng lãng phí thời gian nữa. 2 con đường, anh chọn một. Ký hay không ký? Không ký. Anh cam tâm tình nguyện nhìn con gái mình bị đuổi học, bị đưa vào trại giáo dưỡng sao? Ông cứ thử xem. Cố tiên sinh, tôi phải nhắc nhở anh một câu. Chuyện này nếu làm lớn chuyện, Cố Huyên Huyên cả đời coi như hỏng rồi. Cả Sơn Thành sẽ không ai dám chứa chấp một kẻ trộm cắp. Đến lúc đó anh sẽ không còn đường lui đâu. Tôi cũng nhắc nhở các người một câu. Người đang làm, trời đang nhìn. Đừng tưởng mình làm kín kẽ lắm. Một khi sự việc bại lộ, bất kỳ trường học nào cũng sẽ không nhận một chủ nhiệm giáo dục vu oan giá họa như ông và một giáo viên chủ nhiệm tiếp tay cho hổ dữ như cô. Cô Đồng, cô cứ yên tâm, sẽ không có chuyện gì đâu. Lãnh đạo cấp trên coi trọng tôi thế nào, cô không phải không biết. Đừng quên, trưa nay trong bữa tiệc kỷ niệm, tôi là đại diện công nhân viên xuất sắc nhất. Tôi còn phải cùng vị hiệu trưởng bí ẩn kia cạn một ly. Đúng vậy, chủ nhiệm đã dựa vào Liễu thiếu rồi. Nếu lại được vị hiệu trưởng bí ẩn kia xem trọng thì tiền đồ chắc chắn vô lượng. Chủ nhiệm, đợi ngài thăng chức nhất định đừng quên đề bạt tôi nhé. Cô yên tâm, hôm nay chúng ta cùng nhau vất vả vì Liễu thiếu, nhất định sẽ không thiếu phần cô đâu. Còn hắn ta đã ngoan cố như vậy thì con gái hắn chỉ có thể nói lời tạm biệt với trường tiểu học Khai Nguyên. Từ bây giờ, Cố Huyên Huyên bị trường Khai Nguyên khai trừ. Lý chủ nhiệm, ông thật là lợi hại. Tôi coi như đã được lĩnh giáo rồi. Nhưng tôi cũng phải cảnh cáo ông, đuổi Huyên Huyên thì dễ, muốn mời con bé quay lại khó như lên trời. Ngươi đang nằm mơ giữa ban ngày sao? Mời con bé quay lại, ngươi là cái thá gì? Hôm nay ta sẽ nói rõ ràng cho ngươi hay, dù cho con bé có quay lại thì cũng phải ký vào bản thỏa thuận đó. Hơn nữa còn phải quỳ trước cửa văn phòng của ta một ngày. Đó chính là hình phạt dành cho thái độ của ngươi hôm nay. Các ngươi có từng nghĩ tới, nếu chuyện này để vị hiệu trưởng bí ẩn kia biết được thì ông ta sẽ xử lý các ngươi như thế nào không? Ngươi giờ ai vậy? Sao hả? Ngươi còn muốn đến chỗ hiệu trưởng để tố cáo ta sao? Thì đừng có mơ. Ngươi đoán xem hiệu trưởng sẽ tin ngươi hay tin ta một chủ nhiệm giáo dục dày dặn kinh nghiệm? Hiệu trưởng làm sao có thể dễ dàng tin lời nói nhảm nhí của một người ngoài chứ? Chắc chắn là tin Lý chủ nhiệm rồi. Ngươi hãy đối mặt với hiện thực đi.
Ở trường tiểu học Khai Nguyên này bao nhiêu năm nay, ta đã bám rễ sâu dày trên mảnh đất nhỏ bé này. Dù cho 10 người trói lại với nhau, cũng không thể đấu lại ta. Hiệu trưởng trường tiểu học Khai Nguyên Khâu Thừa Sơn. Hiệu trưởng, sao ngài lại đến đây? Có việc gì cần giúp đỡ sao? Hiệu trưởng đang thị sát ở đây. Tôi đưa ông ấy đi dự tiệc. Hiệu trưởng, vậy tôi đi cùng ngài đón vị hiệu trưởng đáng kính của chúng ta. Tôi đã thức cả đêm qua để viết một bài diễn văn, sẵn sàng giới thiệu ngôi trường xinh đẹp của chúng ta và đội ngũ giáo viên học sinh ưu tú nhất. Tôi cũng đi. Tôi đã nghe nói vị hiệu trưởng bí ẩn kia trẻ trung tuấn tú, hôm nay cuối cùng cũng có thể tận mắt chứng kiến phong thái của ông ấy rồi. Nếu có thể dựa vào vị hiệu trưởng bí ẩn đó thì nửa đời sau sẽ bay lên như diều gặp gió. Hai người đang nói gì vậy? Hiệu trưởng không phải đang đứng đây sao? Cái gì? Anh ta là hiệu trưởng? Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Tôi đã tra tư liệu của anh ta. Anh ta chỉ là một nhân viên bán hàng bình thường thôi. Đúng vậy hiệu trưởng. Ngài có nhầm lẫn không? Bộ dạng nghèo kiết xác này của anh ta làm sao có thể là đại diện hội đồng trường được? Ảnh của ông ấy tôi đã xem đi xem lại rất nhiều lần rồi. Không thể nhầm được. Hiệu trưởng, tôi đến đón muộn, để ngài đợi lâu rồi. Khâu hiệu trưởng, ông cũng đừng vội. Cúi chào hỏi. Có lẽ ngày mai tôi đã không còn là đại diện hội đồng trường của trường tiểu học Khai Nguyên nữa rồi. Sao lại nói vậy? Thông báo đổi học. Vừa mới đây thôi. Lý chủ nhiệm đích thân ký thông báo đổi học, muốn đuổi con gái tôi Huyên Huyên ra khỏi trường. Ông nói xem tôi là cha nó, ngay cả con gái cũng không còn ở trường nữa, thì tôi còn mặt mũi nào làm đại diện hội đồng trường của trường này nữa? Vớ vẩn. Chủ nhiệm Lý, mắt ông có bị mù không vậy? Ông ăn gan hùm mật gấu, dám tự ý đổi học con gái của đại diện hội đồng trường. Thông báo này mà ông cũng dám đưa ra. Hiệu trưởng, hiểu lầm thôi. Tất cả đều là hiểu lầm. Hiểu lầm. Nếu thông báo đổi học là hiểu lầm, vậy cái uy quyền ban nãy của chủ nhiệm Lý có phải là hiểu lầm không? Vậy sự canh nghiệt ban nãy của cô Đồng có phải là hiểu lầm không? Vậy chiếc đồng hồ 30 vạn trong cặp con gái tôi có phải là hiểu lầm không? Cố tổng, xin ngài đại nhân đại lượng đừng chấp nhặt với hai kẻ có mắt như mù này. Con gái ngài mãi mãi là học sinh quan trọng nhất của trường tiểu học Khai Nguyên chúng tôi. Không cần đâu. Tôi đã nói rồi, đuổi học con gái tôi thì dễ, nhưng muốn mời con bé quay lại thì không đơn giản như vậy đâu. Trường tiểu học Khai Nguyên nổi tiếng khắp Sơn Thành, chúng tôi không với tới được. Huyên Huyên, chúng ta đi. Đừng. Hai người các ngươi còn không mau xin lỗi ngài ấy và con gái ngài ấy. Hôm nay nếu hai người không làm cho đại diện hội đồng trường đổi ý, tôi sẽ cho hai người nếm mùi cay đắng. Ngài hội đồng trường, xin ngài bớt giận, là tôi có mắt như mù. Nếu tôi biết trước thân phận thật sự của ngài, cho tôi 10 lá gan, tôi cũng không dám làm khó con gái ngài. Đúng vậy, ngài hội đồng trường, ngài là Phật sống, xin ngài rủ lòng thương, đừng chấp nhặt với những kẻ tiểu nhân như chúng tôi. Tôi đảm bảo chuyện này sẽ không có lần thứ hai. Buông ra. Ngài hội đồng trường, tôi biết lỗi rồi. Tôi thật sự biết lỗi rồi. Thật ra chuyện này tôi không muốn làm. Là Liễu thiếu gia, không, là Liễu Ngọc Khôn ép tôi làm. Ngài đại nhân đại lượng, xin ngài xem tôi như thứ rác rưởi mà tha cho tôi đi. Tôi đã bảo buông ra. Huyên Huyên, thầy biết lỗi rồi. Thầy thật sự biết lỗi rồi. Còn là một đứa trẻ tốt bụng, nhất định sẽ tha thứ cho thầy, đúng không? Giúp thầy xin ba con tha thứ nhé. Đúng rồi, Huyên Huyên, cô đã dạy cháu rồi. Làm người phải bao dung, phải tha thứ, phải lấy đức báo oán, tha thứ cho người khác khi có thể. Huyên Huyên, thầy chỉ phạm phải một lỗi lầm mà người bình thường nào cũng có thể mắc phải. Cháu tốt bụng như vậy, cháu nhất định sẽ cho chúng tôi một cơ hội sửa sai, đúng không? Đúng rồi, Huyên Huyên, cô đã dạy cháu lâu như vậy, không có công lao cũng có khổ lao. Con giúp cô nói một câu. Ba ơi. Sao vậy? Con thấy họ đáng thương sao? Huyên Huyên, con có từng nghĩ tới, nếu hôm nay ba không có thân phận đại diện hội đồng trường này, họ có còn như bây giờ
Cũng đúng. Có còn như hôm nay cầu xin con quay lại trường tiểu học Khai Nguyên không? Họ đâu phải là biết sai. Họ là sợ những việc mình làm sẽ bị trừng phạt. Nếu hôm nay chúng ta vẫn là một người bình thường thì hôm nay sẽ bị họ chà đạp và sắp đặt. Nếu ba không muốn con bị đuổi học, không muốn con bị đưa đến trại giáo dưỡng, thì chúng ta chỉ có thể nhẫn nhục mà nhìn con bị đưa lên bàn mổ. Sách có câu lấy đức báo oán mà. Câu này sai rồi. Lấy đức báo oán, lấy gì báo ân? Huyên Huyên, con phải nhớ, chúng ta phải lấy ngày báo oán, lấy đức báo ân. Nếu lòng tốt không mọc ra nanh vuốt tự vệ thì đó chỉ là một loại khuất nhục bất lực. Hiệu trưởng Khâu, hiệu trưởng, ngài dặn dò hôm nay tôi không cần hai người họ xin lỗi. Tôi chỉ muốn thấy hai người họ gánh chịu hậu quả cho những việc đã làm hôm nay. Bây giờ tôi muốn thấy thái độ của nhà trường. Tôi với tư cách là hiệu trưởng trường tiểu học Khai Nguyên xin tuyên bố giáo vụ chủ nhiệm Lý Quần, giáo viên chủ nhiệm lớp 3 Đồng Thân vi phạm nghiêm trọng đạo đức nghề nghiệp của giáo viên, lập tức xử lý bằng hình thức khai trừ. Tiêu rồi, sao tôi lại hồ đồ dính vào chuyện này chứ? Trường tiểu học Khai Nguyên là trường có đãi ngộ tốt nhất ở Sơn Thành, giờ bị đuổi rồi. Mình đi đâu để tìm được công việc tốt như vậy nữa? Hiệu trưởng, ngài xem xử lý như vậy được không? Chưa đủ. Cố Nguyên, cậu còn muốn nói gì nữa? Chúng tôi đều đã bị đuổi rồi, cậu còn chưa buông tha sao? Hôm nay cậu có thể vì chút lợi nhỏ của Liễu Ngọc Khôn mà hãm hại Huyên Huyên, thì ngày mai cũng có thể dùng thủ đoạn tương tự để hãm hại những học sinh khác. Những người như hai người căn bản không xứng đáng mang danh giáo viên. Tôi hiểu ý của ngài. Kể từ hôm nay, tôi với danh nghĩa của trường tiểu học Khai Nguyên sẽ ra lời kêu gọi công khai tới toàn ngành giáo dục Sơn Thành, liên kết phòng sát Lý Quần và Đồng Thân đã ra khỏi ngành giáo dục. Vậy còn tạm được, hai người chuẩn bị đổi nghề đi. Cố Nguyên, cậu muốn dồn ép đến đường cùng sao? Đó là do các người tự đi đến đường cùng, không liên quan đến tôi. Được lắm, cậu không cho tôi đường sống, vậy thì đừng trách tôi vô tình. Đừng quên, cái đồng hồ đó là ở trong cặp sách con gái anh tìm ra được. Mắt của bao nhiêu người và camera giám sát trong lớp học, dù nó có nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng không rửa sạch được. Đó là do anh vu oan giá họa. Tất cả đều là lời nói một phía của anh. Anh khiến tôi không sống nổi. Vậy tôi sẽ đưa con gái anh vào trại giáo dưỡng. Chúng ta ai cũng đừng hòng sống yên ổn. Chủ nhân đã lấy được đoạn ghi âm cuộc gọi giữa Lý Quần và Liễu Ngọc Khôn liên quan đến việc anh ta vu oan giá họa. Mời chủ nhân kiểm tra. Lý chủ nhiệm, anh có muốn cân nhắc lại không? Chuyện đồng hồ hôm nay cứ coi như chưa từng xảy ra. Sao vậy, sợ rồi phải không? Vừa nãy anh không phải còn rất ngang ngược sao? Muốn quên chuyện hôm nay cũng dễ thôi. 30 triệu. Lý Quần, mở miệng như sư tử vậy. Anh điên rồi. Tôi rất tỉnh táo. Cố Nguyên, anh đường đường là đại diện hội đồng trường. 30 triệu đối với anh không phải là vấn đề. Cho anh 10 phút chuyển đủ tiền vào thẻ của tôi. Chuyện hôm nay chúng ta coi như bỏ qua. Nếu không, đừng trách tôi trở mặt. Tốt lắm. Bây giờ anh đã hoàn toàn dập tắt lần nhân từ cuối cùng trong lòng tôi. Anh đừng có giả vờ nữa. 10 phút. Tôi chỉ cho anh 10 phút. Hết giờ tôi sẽ báo cảnh sát. Không cần đợi lâu như vậy, tôi có thể gọi điện ngay bây giờ. Anh thật sự dám gọi sao? Tương lai của Huyên Huyên anh không cần nữa sao? Ngài đừng manh động. Mọi chuyện đều có thể giải quyết riêng tư, nhưng nếu làm lớn chuyện thì sẽ khó mà kết thúc. Được thôi, đều nói người càng giàu càng keo kiệt. Hôm nay tôi đã được thấy anh là tên nô lệ giữ tiền keo kiệt. 30 triệu cũng không nỡ bỏ ra. Đừng trách chúng tôi vô tình. Anh đừng hối hận đấy. Hay là anh xem video này trước đã, rồi hãy cân nhắc lại có tư cách làm vậy với tôi không? Liễu thiếu gia cứ yên tâm đi. Tôi đã sắp xếp ổn cả rồi. Mọi chuyện đã sẵn sàng, chỉ còn chờ thời cơ. Không phải chỉ là một con bé thôi sao? Tôi đã sắp xếp xong rồi. Dùng cách này để đối phó với một bé gái đủ hèn hạ rồi.
nhưng càng hèn hạ tôi càng thích. Được, vậy anh cứ đi làm việc đi. Chờ tin tốt của tôi. Tôi nghĩ không cần tôi phải nói thêm nữa đúng không? Lý Quân, anh đúng là đồ khốn nạn. Thế mà lại dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy, hại một học sinh tiểu học. Lúc trước tôi đúng là mù mắt rồi. Giúp anh vào. Đội ngũ giáo viên của trường tiểu học Khai Nguyên. Sao anh lấy được mấy video này? Lấy bằng cách nào? Không cần thiết phải giải thích với ngươi, ta tự có cách. Ngươi có lời gì thì để dành vào tu mà nói đi. Vu oan giá họa, tống tiền, đủ để ngươi ngồi tù 10 năm rồi. Hiệu trưởng, không cần thiết phải làm việc này. Lớn chuyện như vậy chứ thì không cần báo cảnh sát nữa. Đã cho ngươi cơ hội, không biết trân trọng thì đừng trách ta. Bây giờ ngươi hãy tranh thủ thời gian, tận hưởng chút tự do cuối cùng đi. Hiệu trưởng, tôi không muốn ngồi tù. Ông đừng đưa tôi vào tù. Chúng ta có thể giải quyết riêng. Tôi bồi thường. Tôi có thể bồi thường tổn thất tinh thần cho Huyên Huyên. Đồng hồ của tôi trị giá 30 vạn. Xe của tôi là siêu xe. Thẻ tiết kiệm của tôi, toàn bộ tiền tiết kiệm của tôi đều ở trong đó, đều cho ông. Ngươi nghĩ ta là kẻ thiếu tiền sao? Ta không cần tiền của ngươi, ta chỉ cần một sự công bằng. Đạo trời sáng tỏ, báo ứng không sai. Đây chính là công bằng. Sớm biết có ngày hôm nay, sao còn làm như vậy? Ngươi đây là tự làm tự chịu. Hiệu trưởng, tôi vẫn chưa đến đường cùng. Tôi vẫn còn cứu được mối quan hệ của Liễu thiếu gia. Sự thần thông quảng đại của Liễu thiếu gia, cậu ấy nhất định sẽ cứu tôi. Tiểu Khôn, việc làm đến đâu rồi? Chị cứ yên tâm đi. Chủ nhiệm Lý đã cho em quân lệnh trạng rồi. Tối nay sẽ lấy được hợp đồng đã ký. Tính ra thời gian cũng sắp đến rồi. Nói Tào Tháo đến. Tin tốt đây rồi. Chủ nhiệm Lý, tôi vẫn luôn chờ điện thoại của anh. Liễu thiếu gia, anh phải cứu tôi. Anh nhất định phải cứu tôi. Chuyện gì vậy, Cố Nguyên? Hắn căn bản không phải người thường. Hắn là hiệu trưởng của trường tiểu học Khai Nguyên. Tay mắt khắp nơi, tôi căn bản không đấu lại hắn. Cố Nguyên là hiệu trưởng. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Hắn rõ ràng là một tên phế vật, sao lại có lai lịch hùng hậu như vậy? Hiệu trưởng, Cố Nguyên, anh giấu em khổ sở quá. Sớm biết thân phận anh cao quý như vậy, tôi cần gì phải ly hôn, tốn bao tâm tư lên giường để lấy lòng Trần Bằng Đào chứ? Liễu thiếu gia, trước tiên anh đừng lưỡng lự chuyện này nữa. Vấn đề bây giờ là sự việc đã bại lộ rồi. Cố Nguyên, hắn muốn đưa tôi vào tù. Tôi làm việc cho anh không thể mặc kệ tôi được. Cái gì gọi là làm việc cho tôi? Anh đừng có như đám phế vật mà cắn bừa bãi. Tôi chỉ nhờ anh dạy dỗ Cố Huyên Huyên một chút thôi, không bảo anh vu oan giá họa. Đây rõ ràng là kế hoạch của anh, không liên quan gì đến tôi. Alo, Trần phu nhân, tôi là bác sĩ chữa trị của Trần công tử. Ta nghiêm túc thông báo với cô, bệnh tình của Trần công tử đã vô cùng nghiêm trọng. Nếu không thể trong vòng 3 ngày tìm được nguồn thận phù hợp, e rằng sẽ lành ít dữ nhiều. 3 ngày, chỉ còn lại 3 ngày. Nếu thận của Huyên Huyên vẫn chưa lấy được, Tiểu Dũng sẽ mất mạng. Tiểu Dũng không thể mất mạng được. Càng là hào môn đại tộc, càng là mẹ quý nhờ con. Nó sống thì chị mới có thể làm chủ mẫu Trần gia. Chúng ta còn biết làm thế nào? Cố Nguyên ngoan cố không chịu ký thỏa thuận, thì thằng bé phải tính sao đây? Ai nói phải ký thỏa thuận mới được hiến thận? Ý của em là tiền hạ thủ vi cường, gạo nấu thành cơm rồi tính sau. The film was translated and narrated by M Media. Ba, đây là con. Làm bữa tối yêu thương cho ba. Thưởng cho ba đã giúp con rửa sạch oan khuất. Ba là đại anh hùng trong lòng Huyên Huyên.
Huyên Huyên ngoan lắm. Bây giờ tiểu công chúa đã biết thương người rồi. Ba ăn nhanh đi, một lát nữa sẽ nguội mất. Trứng chiên của Huyên Huyên ngon thật. Huyên Huyên, vậy con ăn gì? Con muốn ăn đồ nướng. Được, vậy chúng ta đi ăn đồ nướng. Được không? Dạ được. Huyên Huyên đợi ba một chút. Alo, chuyện gì? Sinh nhật của tiểu chủ nhân sắp đến rồi. Chu Bác, giám đốc tập đoàn Thanh Minh, đã đến Sơn Thành, muốn tổ chức cho tiểu chủ nhân một bữa tiệc sinh nhật long trọng. Ngài thấy thế nào? Được, cứ để hắn làm đi. Ngoài ra Lữ Vinh Hải muốn gặp chủ nhân. Lữ Vinh Hải, hoàng đế ngầm Sơn Thành. Hắn đã cầu xin rất nhiều lần, muốn được gặp mặt ngài. Chủ nhân ngài xem, có nên cho hắn cơ hội này không? Ta vừa định ra ngoài ăn cơm, quán ven đường dưới lầu, để hắn đến tìm ta. Cố Nguyên, lâu rồi không gặp. Huyên Huyên, con vào trong ăn đi. Ở đây không chào đón ngươi, cút. Vội vàng đuổi ta đi như vậy, ta còn chưa nói hết lời. Ngươi không muốn nghe. Trước đây ngươi nhắm vào ta, nhắm vào tập đoàn Tân Hãn, ta đều không quan tâm. Nhưng chuyện trường tiểu học Khai Nguyên hôm nay, ngươi đã chạm đến giới hạn của ta. Thành viên tổ chức ngầm Sơn Thành, Lưu Hào, ta cảnh cáo ngươi nên dừng lại đúng lúc. Trong vòng 3 ngày phải tiến hành ghép thận, nếu không Tiểu Dũng sẽ mất mạng. Huyên Huyên và Tiểu Dũng dù sao cũng là chị em cùng mẹ, thật sự định khoanh tay đứng nhìn sao? Ngươi đừng có dùng đạo đức để ép buộc ta. Cuộc đời của Huyên Huyên là của con bé, nó không có lý do phải hy sinh vì bất kỳ ai. Huynh đệ, nghe huynh nói câu công bằng. Người nằm trên giường bệnh là một đứa con trai, là để nối dõi tông đường, duy trì hương hỏa, quý giá lắm. Không giống con gái của ngươi, đó là thứ lỗ vốn. Nó lấy ra một quả thận để cứu người, đó là phúc phần của nó đấy. Ngươi gọi cái này là phúc phần? Đúng vậy, chính là phúc phần. Nể mặt ta, ký hợp đồng này đi, tốt cho tất cả chúng ta. Thứ xúi quẩy từ đâu tới vậy, dám ở đây nói năng bừa bãi. Thận của Huyên Huyên còn chưa đến lượt ngươi ở đây nói này nói nọ, dám nói chuyện với ta như vậy. Ngươi biết ta là ai không? Nghe danh hiệu Hải gia chưa? Hoàng đế ngầm Sơn Thành, Lữ Vinh Hải. Đúng vậy, Lưu lão đại chính là tay sai đắc lực của Hải gia. Vậy ta nghĩ hôm nay các ngươi tới chắc là chưa báo cho Lữ Vinh Hải biết nhỉ? Hay là gọi điện thoại cho ông ta? Lỡ như để ông ta biết được, ông ta sẽ lột da các ngươi. Chuyện nhỏ này cần gì phải làm phiền đến Hải gia. Ta cho ngươi thêm một cơ hội cuối cùng, ký hợp đồng này đi. Ngươi hãy suy nghĩ cho kỹ, có nên để mặt ta hay không? Ở chỗ ta, ngươi không có mặt mũi gì cả. Quả nhiên giống như Liễu thiếu gia nói, ngươi chính là đá trong nhà xí, vừa thối vừa cứng. Được, nếu ngươi đã không để mặt ta như vậy, vậy ta không khách khí nữa. Ý này là sao? Ta đã đồng ý với Liễu thiếu gia, hôm nay nhất định phải xử lý xong việc này. Nếu ngươi đã không nể mặt ta, vậy ta chỉ có thể dùng biện pháp mạnh. Ta cho ngươi biết thế nào gọi là hậu quả. Dừng tay. Ai vậy? Hào ca, hình như là Hải gia. Hải gia. Hoàng đế ngầm Sơn Thành, Lữ Vinh Hải. Ngài đúng là Phật sớm bận trăm công nghìn việc, cơn gió nào đưa ngài tới đây vậy? Ta đến gặp một vị quý nhân. Quý nhân? Chỗ khỉ ho có gái này mà có quý nhân của Hải gia sao? Quý nhân của ngài đâu? Chân long giấu mình. Tâm tư của nhân vật lớn làm sao ngươi có thể đoán được? Còn dám nói nhảm nữa, ta sẽ cắt lưỡi ngươi. Hải gia bớt giận, là tôi lắm mồm. Hải gia, để chủ nhân đợi lâu rồi. Đợi lâu thì không dám. Thuộc hạ của ngươi có lẽ sợ ta buồn chán
nên diễn cho ta một vở kịch hay, khiến ta xem mà say sưa. Vô lại, ngươi giấu ta làm chuyện gì? Hải gia, tôi sai rồi. Tôi thật sự không biết thân phận của cố gia này. Lữ Vinh Hải à, nếu ngươi tới trễ thêm chút nữa, có lẽ ta đã bị chúng đánh ngất rồi. Con gái ta bị chúng lôi lên bàn mổ, cướp đi một quả thận. Thuộc hạ của ngươi thật là lợi hại. Lưu Hào, ngươi chán sống rồi sao? Hải gia, tôi bị oan. Là hắn, tất cả là tại hắn. Là hắn xúi giục. Là tên họ Liễu này muốn quả thận của con gái cố gia. Nếu không thì tôi rảnh hơi sinh nông nổi sao? Tôi nào dám chọc vào cố gia chứ? Quỷ tha ma bắt. Cố Nguyên làm sao mà có quan hệ với Hải gia được? Dám động tay vào chủ nhân. Coi Lữ Vinh Hải ta không tồn tại sao? Hôm nay nếu không dạy cho ngươi một bài học nhớ đời. Thiên hạ đều tưởng Lữ Vinh Hải ta dễ bắt nạt lắm. Cố gia, Hải gia, hai vị bớt giận. Tôi sẽ thay ngài dạy dỗ tên họ Liễu này. Cút, đồ khốn. Thằng danh con không biết điều, ai cũng dám chọc vào, còn lôi cả tao xuống nước. Thằng nhãi. Cố gia, ngài thấy bài học này đủ chưa? Nếu chưa đủ thì tôi sẽ tiếp tục đánh. Xin chủ nhân quyết định. Con gái là điểm yếu của ta. Ta không cho phép bất cứ ai làm hại nó. Kẻ nào dám ra tay với nó, ta không thể dung thứ. Chủ nhân, tên ngu xuẩn này cứ giao cho tôi đảm bảo hắn vĩnh viễn sẽ không bao giờ gây ra mối đe dọa nào cho tiểu chủ nhân nữa. Cố Nguyên, ngươi không thể giao ta cho Hải gia. Trước đây ta từng nghe nói về hắn. Hắn không phải người, hắn là ác quỷ. Coi như ngươi còn biết điều. Ta đã tha cho ngươi rất nhiều lần rồi, nhưng ngươi hết lần này đến lần khác thách thức giới hạn của ta. Cố Nguyên, chuyện trước đây đều là ta bị ma ám. Lần sau ta không dám nữa. Ngươi nghĩ lại đi, dù sao chị ta cũng có tình nghĩa vợ chồng với ngươi. Chị ấy đã sinh Huyên Huyên cho ngươi, không có công lao cũng có khổ lao. Ngươi nể tình nghĩa của chị ấy thì tha cho ta được không? Dù sao ta cũng là cậu của Huyên Huyên. Ngươi không thể ném ta cho Hải gia được, rồi để ta biến mất không rõ ràng. Ngươi yên tâm đi, ta sẽ không giao ngươi cho Lữ Vinh Hải. Nhưng ngươi đã phạm lỗi thì phải bị trừng phạt. Từ ngày mai trở đi sẽ là ngày Liễu thị tan thành mây khói. Ngươi sẽ trắng tay. Ngươi cũng sẽ chẳng còn gì. Cái gì? Liễu thị tập đoàn là tâm huyết của ta, ngươi không thể hủy hoại nó. Lần này chủ nhân tha cho ngươi đã là quá khoan dung rồi. Đúng vậy, Cố gia không xuống tay tàn nhẫn thì ngươi cứ mừng thầm đi. Thế nhưng cút. Nghe thấy không? Cố gia bảo ngươi cút. Nếu ngươi còn dám nói thêm một lời, ta sẽ đập vỡ mồm ngươi. Cố gia, ngài bớt giận. Với loại cặn bã này không đáng để tức giận. Ngươi đúng là giỏi gió chiều nào theo chiều ấy. Cố gia, tôi bị cái tên họ Liễu cặn bã đó lừa. Nếu không thì cho tôi 10 lá gan, tôi cũng không dám mạo phạm ngài. Ngươi cũng cút đi, thứ có mắt như mù. Đừng có đứng ở đây làm hỏng tâm trạng ăn cơm của chủ nhân. Hải gia bảo chúng ta cút đi. Lữ Vinh Hải, chuyện hôm nay ta không muốn xảy ra lần thứ hai. Chủ nhân, ngài yên tâm, còn có lần sau. Lữ Vinh Hải ta xin lấy đầu đến gặp, để ngài đá như quả bóng. Bên Tiểu Khôn cũng không biết tình hình thế nào. Tiểu Khôn, có chuyện gì vậy? Đừng nhắc nữa. Tên Cố Nguyên đó không ngờ lại thần thông quảng đại như vậy, ngay cả Hải gia hắn cũng quen biết. Suýt nữa thì em không về được. Cái gì? Hải gia cũng là người của Cố Nguyên. Cố Nguyên nói rồi, hắn muốn phong sát hoàn toàn Liễu thị. Hôm sau giờ này, hắn muốn Liễu thị tan thành mây khói. Tỷ, chúng ta tiêu rồi. Tiêu thật rồi. Con trai cả Trần gia, Trần Bằng Đào, mới mấy ngày không gặp mà hai người đã trở nên ủ rũ thế này. Bằng Đào, anh đến Sơn Thành khi nào vậy? Vừa tới. Không phải anh đang thay mặt Trần gia đàm phán làm ăn với tập đoàn Thanh Minh sao? Sao lại có thời gian quay về đây? Đó là bởi vì tập đoàn Thanh Minh muốn ở Sơn Thành tổ chức một bữa tiệc sinh nhật cho một vị tiểu công chúa tôn quý. Chuyện này nhà họ Trần tất nhiên phải giúp đỡ.
Chỉ cần bữa tiệc này thành công thì hợp tác giữa nhà họ Trần và tập đoàn Thanh Minh sẽ vững chắc. Liễu Ngọc Khôn, vết thương trên đầu cậu là sao vậy? Anh rể, anh phải cứu em, cứu tập đoàn Liễu Thị của chúng em. Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Em đã ép Cố Nguyên ký thỏa thuận hiến thận bằng một vài thủ đoạn và khiến hắn ta hoàn toàn nổi giận. Hắn ta nói một cách tàn nhẫn rằng vào giờ này ngày mai hắn sẽ khiến Liễu Thị hoàn toàn biến mất. Bằng Đào, Tiểu Khôn làm vậy đều là để cứu Tiểu Dũng, để cứu đứa con duy nhất của chúng ta. Chuyện này dù thế nào anh cũng không thể mặc kệ. Yên tâm đi, đánh chó cũng phải ngó mặt chủ. Mặc dù Liễu Ngọc Khôn là một thứ vô dụng, nhưng dù sao cậu ta cũng là em vợ của Trần Bằng Đào tôi. Cứ yên tâm, có anh ở đây, Liễu Thị sẽ không sụp đổ. Hôm sau anh sẽ đích thân ra mặt, nói chuyện cho ra lẽ với cái tên họ Cố kia. Anh rể, em phải nhắc anh một điều. Cố Nguyên này cực kỳ ngạo mạn. Trên đời này chưa có ai dám không nể mặt nhà họ Trần. Cố Nguyên, anh bảo tôi đến đây chỉ là để chơi với Huyên Huyên thôi sao? Tôi là tổng giám đốc của tập đoàn Tân Hãn đấy. Anh coi tôi là cái gì? Tôi không phải đến để làm bảo mẫu cho con anh, tôi biết mà. Lâm tổng, cô giúp một chút đi. Huyên Huyên nhà chúng tôi cứ nằng nặc đòi một người chị xinh đẹp đến chơi với con bé, nhưng người phụ nữ đáng tin cậy bên cạnh tôi chỉ có mình cô thôi. Thôi được rồi, bó tay với anh. Là người xấu. Huyên Huyên, ngoan nào, con về phòng trước đi. Liễu Ngọc Khôn, sao cậu lại đến nữa? Nếu là về chuyện của tập đoàn Liễu Thị thì không cần phải nói nhiều. Tối nay tập đoàn Liễu Thị phải bị phá sản thanh toán. Cố Nguyên, đừng có nói sớm như vậy. Hãy hỏi thân phận của người bên cạnh tôi này rồi hãy quyết định cũng chưa muộn. Biết đâu lát nữa anh sẽ phải hạ mình cầu xin chúng tôi ở lại đây. Dù là thân phận gì, quyết định của tôi cũng sẽ không thay đổi. Liễu Thị phải tiêu tan, không cần bàn cãi. Cố Nguyên, khẩu khí lớn thế, không coi Liễu Thị ra gì. Vậy còn nhà họ Trần đứng sau Liễu Thị thì sao? Cô đừng có cáo mượn oai hùng. Cô không đại diện được cho nhà họ Trần, ta đại diện không được cho Trần gia, nhưng người bên cạnh ta thì có thể. Mở to mắt mà nhìn cho kỹ. Vị này là chồng tôi, con trai cả của Trần gia đế kinh, Trần Bằng Đào. Ngươi chính là Trần Bằng Đào. Ai cho ngươi cái gan hùm dám gọi cái tên này? Ba chữ Trần Bằng Đào là thứ mà ngươi có thể gọi sao? Đây là Đang Thị Uy đây mà. Trần Bằng Đào đến đây không có ý tốt. Anh rể, ngồi xuống nói chuyện. Hôm nay tôi đến đây là để cảnh cáo anh. Tôi không quan tâm trước đây các người và Liễu Thị có ân oán gì, nhưng từ giờ trở đi, Liễu Thị có Trần Bằng Đào ta che chở. Ta không cho phép các người tác động đến Liễu Thị bất kỳ hành động nào nữa. Nếu tôi không nghe thì sao? Vậy chính là kẻ thù của Trần gia rồi. Có phải anh căn bản không biết thực lực của Trần gia không? Trần gia là một con quái vật thực sự, sản nghiệp trải rộng khắp thế giới, chỉ một ngón tay cũng có thể nghiền nát giới kinh doanh Sơn Thành. Biết thân phận anh không tầm thường, không phải tên phế vật mà tôi từng nghĩ, nhưng anh so với Trần gia vẫn không thể sánh bằng. Cố Nguyên, cho dù là 100 tập đoàn Liễu Thị cũng không bằng Trần gia. Hay là chúng ta bỏ qua chuyện này đi. Trùng hợp thay, ta đây lại thích thử thách giới hạn. Lúc này người của chúng ta e rằng đã tiến hành vây bắt tập đoàn Liễu Thị rồi. Tôi muốn xem thử Trần gia có bản lĩnh đến đâu, có thể khống chế được hay không. Kẻ ngạo mạn kia dám làm địch với Trần gia, anh đúng là chán sống rồi. Anh đối với thực lực của Trần gia hoàn toàn không biết gì cả. Tôi rất muốn được chứng kiến mệnh lệnh ta hạ xuống là hôm nay cho tập đoàn Liễu Thị phá sản thanh toán. Trần đại thiếu gia nếu không nhanh chóng ra tay, tòa nhà của tập đoàn Liễu Thị sẽ sớm đổi chủ đấy. Cố Nguyên,
Đây là tự anh chuốc lấy. Tôi nói cho anh biết, tập đoàn Liễu Thị ta bảo vệ xong rồi. Đồng thời, tập đoàn Tân Hãn của các người ta sẽ nhổ tận gốc. Có kẻ dám khiêu khích uy nghiêm của Trần gia, điều động toàn bộ lực lượng của Trần gia đánh vào tập đoàn Tân Hãn, đồng thời bảo vệ tập đoàn Liễu Thị. Anh sẽ ngay lập tức cảm nhận được áp lực vô song của Trần gia. Tự cầu nhiều phúc đi, Cố Nguyên. Cho dù anh có tiền, cái tính bẩn tiện trong xương cốt này là không thể thay đổi được. Làm địch với Trần gia, đây là sự lựa chọn hối hận nhất của cả đời này của anh. Gần đây, Trần gia chúng tôi và tập đoàn Thanh Minh đang thiết lập mối quan hệ hợp tác hết sức quan trọng. Ta không muốn phát sinh sự việc ngoài dự đoán. Nếu ngươi đã không muốn sống thì ta sẽ thành toàn cho ngươi. Không sao, nghe máy đi. Bật loa ngoài. Lâm tổng, hỏng rồi, có một loạt tin xấu. Nói, trên thị trường đột nhiên xuất hiện một lượng lớn đồ ngủ lụa giá rẻ hơn chúng ta một nửa. Sản phẩm của chúng ta bán không được nữa. Còn gì nữa? Trên mạng xuất hiện rất nhiều bài viết bôi nhọ sản phẩm của công ty chúng ta. Cục diện khá căng thẳng, bộ phận quan hệ công chúng căn bản không kiểm soát được. Thấy chưa? Sức mạnh của Trần gia, một tập đoàn Tân Hãn còn con, thật sự là không thể chống đỡ nổi. Những điều này chỉ mới là bắt đầu. Tin xấu của tập đoàn Tân Hãn liên tiếp xuất hiện, còn Liễu Thị chúng ta vẫn vững như Thái Sơn. Ta nói Cố Nguyên, cái gọi là phong sát của ngươi đâu? Gấp cái gì? Kiên nhẫn chút, chờ xem. Cố Nguyên thật sự là giỏi diễn đấy. Ngươi cứ chờ xem. Ta nói cho ngươi biết, chỉ cần Trần gia còn, không thể có tin xấu. Sao vậy Liễu Ngọc Hôn? Nghe máy đi. Ngươi động vào ta làm gì? Có ta chống lưng cho ngươi, ngươi sợ cái gì? Liễu thiếu, vừa rồi còn hùng hồn lắm mà, bây giờ sao lại thành ra nhát gan thế? Điện thoại cũng không dám nghe. Nghe máy. Bật loa ngoài. Liễu thiếu, có chuyện lớn rồi. Có chuyện gì thì nói nhanh lên. Toàn bộ phòng tài vụ của tập đoàn tạo phản rồi. Bọn họ đã gửi đến cơ quan quản lý tài liệu tố cáo chi tiết. Tập đoàn chúng ta bị tình nghi trốn thuế, làm giả báo cáo tài chính, lừa đảo bảo hiểm, huy động vốn bất hợp pháp và nhiều tội danh khác. Hiện tại toàn bộ tài sản của chúng ta đều bị đóng băng. Hơn nữa cái gì nói mau. Ngài là người đại diện pháp luật của công ty, ngài phải chịu trách nhiệm trực tiếp. Không bao lâu nữa, ngài có thể phải vào tù đấy. Tôi nghĩ ngài nên tranh thủ thời gian, ăn nhiều món ngon một chút. Liễu thiếu, đây chính là thủ đoạn mà Cố Nguyên đã chuẩn bị. Đúng là hạ gục dễ dàng. Quả không hổ danh Liễu thiếu. Tin xấu này của ngươi còn nặng hơn cả rổ tin của ta cộng lại. Ta đã nói rồi, sẽ cho Liễu Thị tập đoàn các ngươi phá sản thanh toán, sẽ cho Liễu Ngọc Hôn ngươi trắng tay. Trần gia không cản được đâu. Anh rể cứu em với, em không muốn ngồi tù. Cút. Đồ vô dụng. Bằng đao, anh nghĩ cách đi. Không thể để Tiểu Khôn vào tù được. Bây giờ chuyện đã xảy ra rồi, anh làm được gì chứ? Vậy cũng không thể trơ mắt nhìn, không làm gì cả. Tập đoàn Liễu Thị tiêu đời rồi. Điều anh có thể làm bây giờ là thêm dầu vào lửa, để tập đoàn Tân Hãn chôn cùng tập đoàn Liễu Thị. Cố Nguyên, cậu thật quá tàn nhẫn. Tôi chỉ định dạy cậu một bài học nhỏ thôi, trừng phạt nhỏ để răn đe lớn. Nhưng giờ xem ra, tôi thấy không cần thiết phải nhân từ với cậu nữa. Trần đại thiếu gia cứ việc ra tay, dốc hết sức lực để tôi được lĩnh giáo giới hạn của Trần gia. Được. Nhớ lời cậu nói hôm nay, cậu sẽ hối hận. Cố Nguyên quyết tâm đối đầu với Trần gia đến cùng rồi. Alo, tăng cường sức mạnh, bất chấp tất cả, khiến tập đoàn Tân Hãn phá sản cho tôi. Cố Nguyên, anh tiêu đời chắc rồi. Tôi cưới anh ấy 10 năm, chưa từng thấy anh ấy tức giận như vậy. Vậy tôi sẽ chờ xem.
Báo ứng đến nhanh thật. Lâm Ấu Vi, nghe máy đi. Bật loa lên. Tôi nóng lòng muốn nghe tin tập đoàn Tân Hãn phá sản rồi. Tôi đã nói, trước sức mạnh tuyệt đối của Trần gia, tập đoàn Tân Hãn chỉ là con kiến hôi. Không sao, nghe đi. Có lẽ là tin tốt. Cố Nguyên, cậu đúng là không thấy quan tài không đổ lệ mà. Chần chừ gì nữa, không dám nghe sao? Để tôi. Cô, tin tôi đi. Alo, Lâm Tổng. Kỳ tích, tập đoàn Tân Hãn chúng ta được cứu rồi. Alo, Lâm Tổng, cô có đang nghe máy không? Tôi đang nghe đây. Rốt cuộc chuyện gì vậy? Sao tập đoàn Tân Hãn chúng ta lại được cứu? Có nguồn vốn bí ẩn đổ vào, nhanh chóng thu mua toàn bộ đồ ngủ đang bị bán tháo, mạnh mẽ ổn định thị trường. Còn dư luận trên mạng thì sao? Tất cả bình luận tiêu cực đều biến mất. Bình luận tích cực tăng mạnh, thậm chí còn tạo thành làn sóng tranh mua. Thế vấn đề hoàn tiền của khách hàng thì sao? Đại đa số khách hàng đã rút đơn trả hàng và đặt thêm đơn mới. Tổng doanh thu cao hơn hôm qua gấp 3 lần. Tập đoàn chúng ta không chỉ sống lại mà còn sống tốt hơn trước. Trần đại thiếu gia, đòn trừng phạt của cậu thật mạnh mẽ. Mạnh tay thêm chút nữa, tập đoàn Tân Hãn lọt top 500 thế giới là nhờ cậu rồi. Nếu đây là trừng phạt của Trần thiếu gia thì cứ trừng phạt mạnh tay hơn nữa đi. Bằng Đào, chuyện gì thế này? Trần quản gia. Trần thiếu gia, cậu đang làm gì vậy? Tôi muốn tập đoàn Tân Hãn phá sản. Cậu hiểu không? Trần thiếu gia, chuyện này không liên quan đến chúng tôi. Có người đứng sau giúp đỡ tập đoàn Tân Hãn. Thủ đoạn của bọn họ cao minh hơn, tiền vốn lại càng hùng hậu. Chúng ta không đấu lại được bọn họ. Tôi không cần lý do, tôi chỉ cần kết quả. Kết quả? Tôi nói cho anh biết, bất chấp tất cả, hôm nay tôi phải khiến tập đoàn Tân Hãn phá sản. Không thể tiếp tục đàn áp nữa. Trần thiếu, chúng ta vận hành số vốn lớn như vậy đã kinh động đến lão gia rồi. Cha ta. Lão gia lên tiếng rồi. Mục tiêu quan trọng nhất hiện tại của Trần gia là hợp tác với tập đoàn Thanh Minh. Mọi chuyện khác đều gác lại hết. Nếu còn vi phạm, xử lý theo gia pháp đấy Trần thiếu. Cút. Cố Nguyên, hôm nay tôi chịu thua. Nhưng anh nhớ lấy, chuyện này chưa xong đâu. Đúng, chưa xong đâu. Đợi Trần gia chúng tôi chính thức đạt được hợp tác với tập đoàn Thanh Minh, thực lực của Trần gia sẽ càng lên một tầng cao mới. Đến lúc đó, tôi sẽ từ từ xử lý anh, từ từ xử lý tập đoàn Tân Hãn. Cố Nguyên, sẽ không bỏ qua cho các người đâu. Đôi cẩu nam nữ các người sẽ không sung sướng được bao lâu nữa. Đợi đến khi Trần gia chúng tôi ra tay lần nữa, chính là lúc báo ứng đến với các người. Đi thôi. Đi thong thả, không tiễn. Vậy, bao ai quá. Đánh bại kẻ xấu thành công. Huyên Huyên ngoan lắm. Huyên Huyên, sao lại? Chỉ là công lao của một mình ba chứ. Dì Lâm cũng rất giỏi mà. Vậy mới đúng chứ. Ba và dì Lâm đúng là trời sinh một cặp. Con nít con nôi biết gì chứ. Đừng nói bậy. Huyên Huyên, sao con học được mấy thứ này vậy? Huyên Huyên không nói bậy. Ba và dì Lâm thật sự rất xứng đôi. Nếu hai người có thể ở bên nhau, Huyên Huyên sẽ rất vui. Công ty tôi có chút việc, tôi đi trước nhé. 3 ngày nữa là sinh nhật của Huyên Huyên. Người bên dưới đã sắp xếp tiệc sinh nhật rồi. Đến lúc đó cùng đi nhé. Tôi biết rồi. Ngày ấy đã khống chế được rồi, không có việc gì đâu. Chủ nhân, tập đoàn Thanh Minh đã đặc biệt chuẩn bị tiệc sinh nhật cho tiểu chủ nhân. Đã bố trí xong.
Địa điểm là khách sạn Hồng Nghiệp. Có cần phái xe riêng đến đón ngài không? Không cần, tôi tự đi được rồi. Huyên Huyên, con gọi điện cho dì Lâm đi. Ba và dì Lâm sẽ cùng ăn sinh nhật với con, được không? Dạ được. Khách sạn Hồng Nghiệp. Cố Nguyên, Duyệt Duyệt, hai người quen nhau sao? Dĩ nhiên là quen. Bạn học của Cố Nguyên, Trịnh Duyệt. Anh ấy là hot boy thời cấp 3, em còn từng viết thư tình cho anh ấy nữa. Tiếc là người ta chẳng thèm để ý đến em. Cố tiên sinh trẻ tuổi tài cao, trợ lý hội trưởng hiệp hội tơ lụa, Đồng Hiểu Vân. Không biết hiện giờ đang làm ở đâu. Tài cao cái gì? Hắn ta xứng sao? Cùng lắm chỉ là một nhân viên bán hàng quèn của tập đoàn Tân Hãn thôi. Mấy năm trước, vợ hắn ta còn bỏ theo trai đấy. Cái gì? Không phải em nói ngoại hình của Cố tiên sinh rất được phụ nữ yêu thích sao? Đẹp trai thì có tác dụng gì? Cùng lắm chỉ là ở trường học lừa gạt mấy cô gái nhỏ chưa hiểu sự đời. Ra ngoài xã hội, ví tiền mới là chân lý. Ví tiền không đủ dây thì có cô nào thèm theo hắn ta. Tiền không phải là quan trọng nhất. Đối với một người phụ nữ, tình yêu và sự đồng hành mới là quan trọng nhất. Tình yêu với đồng hành thì có tác dụng gì? Tìm đàn ông. Tuyệt đối không được tìm loại trai đẹp mặt trắng vô dụng này. Phải tìm người đàn ông thành đạt. Tôi xin tự giới thiệu, Đồng Mỗ Bất Tài, mạo nhận chức trợ lý hội trưởng hiệp hội tơ lụa. Mọi việc lớn nhỏ của hiệp hội tơ lụa tôi đều có chút quyền lên tiếng. Ý anh là hiệp hội tơ lụa? Đúng vậy. Hiểu Vân giỏi thật đấy, hơn hẳn mấy gã đàn ông chỉ được cái mã. Nhiều lắm. Anh làm ở tập đoàn Tân Hãn phải không? Tập đoàn Tân Hãn là đối tác quan trọng của hiệp hội tơ lụa chúng tôi. Nể tình anh với Duyệt Duyệt là bạn học. Đợi tôi gặp Lâm tổng của Tân Hãn, nhất định sẽ nói giúp anh vài lời tốt đẹp. Không cần đâu, tôi còn thân với Lâm tổng hơn anh. Cô ấy thỉnh thoảng còn giúp tôi trông con. Tôi nói này Cố Nguyên, mấy năm không gặp, sao anh lại trở nên vô liêm sỉ thế này? Lâm tổng của tập đoàn Tân Hãn là người có thân phận gì? Cô ấy lại hạ mình giúp anh trông con. Cố Nguyên, có trò đùa có thể nói, có trò đùa không thể nói. Lâm tổng không phải là đối tượng anh có thể giễu cợt. Ngay bây giờ, lập tức tự tát mình một cái thật mạnh, sau đó rút lại câu nói vừa rồi. Cho tôi, Cố Nguyên, tôi khuyên anh đừng đắc tội với Hiểu Vân. Thân phận hai người cách biệt quá lớn. The film was translated and narrated by M Media. Hội trưởng, có chuyện gì? Tôi tố cáo có người phỉ báng Lâm tổng của tập đoàn Tân Hãn. Kẻ nào to gan lớn mật như vậy? Một kẻ ăn nói hỗn xược phỉ báng Lâm tổng, kẻ còn lại thậm chí còn dám trực tiếp mạo danh Lâm tổng. Nhất định không thể tha cho bọn chúng. Đúng vậy, nhất định phải xử phạt thật nặng. Đồng hội trưởng, chúng ta lại gặp nhau rồi. Tôi chính là kẻ ăn nói hỗn xược phỉ báng Lâm tổng. Tôi chính là kẻ mạo danh Lâm tổng. Còn con là đứa lừa đảo, xâm phạm danh dự của Lâm tổng. Tôi cảm thấy vô cùng hối hận. Xin giao hết cho Đồng hội trưởng xử lý. Không phải anh nói Lâm tổng giúp anh trông con sao? Sao không diễn tiếp đi? Bây giờ hối lỗi cũng muộn rồi. Hai đứa ngu xuẩn này, mấy người nói đủ chưa? Sao ông lại đánh tôi? Ông nên đánh cái tên khốn dám phỉ báng Lâm tổng. Còn có cả con lừa đảo mạo danh Lâm tổng này nữa. Sao ta lại nuôi ra một đứa ngu ngốc không biết điều như ngươi chứ? Vị này chính là Lâm tổng của tập đoàn Tân Hãn, hàng thật giá thật. Còn vị này chính là người nắm giữ 70% cổ phần của tập đoàn Tân Hãn. Ông chủ thực sự đứng sau tập đoàn Tân Hãn, Cố tiên sinh. Hắn ta là ông chủ đứng sau tập đoàn Tân Hãn. Chuyện này sao có thể? Còn mụ Trịnh Duyệt kia là cô đã hại tôi, còn ngây ra đó làm gì? Mau xin lỗi Cố tiên sinh và Lâm tổng đi. Cố tiên sinh, tất cả đều là lỗi của con mụ ngu ngốc này. Đồng Hiểu Vân, cái thứ bẩn thỉu gì anh cũng đổ hết lên đầu em. Tất cả là do năm xưa Cố tiên sinh từ chối cô vẫn luôn hận trong lòng, nên mới lợi dụng tôi để chèn ép Cố tiên sinh, để giúp cô hả giận. Tôi khinh. Anh tưởng anh cao thượng lắm sao? Chẳng phải cũng muốn đạp Cố tiên sinh một cái để chứng minh sức hút đàn ông của mình sao? Sao không coi lại mình đi? Anh có cái quái gì là sức hút đàn ông chứ? Câm miệng, anh dám đánh tôi sao? Anh tưởng tôi ăn chay trường sao? Đủ rồi. Không có tâm trạng xem các người cắn xé nhau ở đây. Xúc phạm Cố tiên sinh, hai người bọn chúng tội đáng xử tử. Cố tiên sinh, ngài chỉ cần dặn dò một tiếng, ngài nói tôi tuyệt đối không dung thứ.
Bọn chúng không phải coi thường nhân viên bán hàng sao? Vậy thì cách chức bọn chúng, cho bọn chúng làm công việc mà chúng ghét nhất. Làm 10 năm đã, đợi đến khi nào có thể giống như tôi. Dựa vào bản lĩnh làm được quán quân doanh số, rồi hãy nói. Tôi hiểu rồi. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Cút. Hay lắm. Cố Nguyên, người vanh váo thật đấy. Liễu Ngọc Hoa. Sao hả? Thấy tôi, anh thấy lạ lắm sao? Bất ngờ thì không đến nỗi, chỉ là thấy mỗi cô, không thấy tên chó săn Liễu Ngọc Khôn bên cạnh cô. Tôi hơi không quen. Anh còn mặt mũi mà nói sao? Nếu không phải vì anh, Tiểu Khôn sao lại phải vào tù? Đó là do hắn gieo gió gặt bão. Không trách được ai. Đâu phải tôi kề dao vào cổ hắn, bắt hắn trốn thuế. Cố Nguyên, mẹ của Liễu Ngọc Hoa, Tề Lệ Mai. Ngươi thật độc ác. Dù sao, Ngọc Khôn cũng từng là em vợ của ngươi. Ngươi sao lại nhẫn tâm thế? Bà phải hiểu rõ, là hắn ta ra tay với Huyên Huyên trước. Bữa tiệc hôm nay là do tập đoàn Thanh Minh tổ chức. Trần gia chúng tôi đồng tổ chức, muốn tổ chức tiệc sinh nhật cho một vị tiểu công chúa bí ẩn. Cố Huyên Huyên, nó có đủ tư cách sao? Nhân vật chính của bữa tiệc, con bé đáng ghét này cũng xứng sao? Nhân vật chính hôm nay chỉ có một, chính là vị tiểu công chúa bí ẩn kia. Huyên Huyên chính là vị tiểu công chúa bí ẩn mà các ngươi vừa nhắc đến. Tuyệt đối không thể nào, Cố tiên sinh. Trò đùa này không thể đùa được. Thân phận của vị tiểu công chúa bí ẩn kia vô cùng đặc biệt. Ngay cả tập đoàn Thanh Minh và Trần gia cũng phải cẩn thận hầu hạ. Chỉ con bé đáng ghét này còn muốn so sánh với vị tiểu công chúa bí ẩn kia sao? Thật là không biết xấu hổ. Mơ giữa ban ngày. Mụ gia đáng ghét. Mồm miệng cho sạch sẽ một chút. Đừng có suốt ngày con bé đáng ghét này nọ. Huyên Huyên nhất định sẽ sống lâu trăm tuổi. Lúc bà mục xương trong hòm rồi, con bé vẫn sống tốt. Ngươi, nếu hai người không tin, ta cũng lười giải thích. Rốt cuộc là lười giải thích hay là cạn lời? Không còn gì để nói, chỉ có bản thân ngươi rõ ràng. Bây giờ lập tức cút xéo cho ta. Rời khỏi đây cũng được, nhưng ngươi phải suy nghĩ cho kỹ. Ngươi có gánh vác nổi hậu quả này không? Có thể có hậu quả gì? Yến tiệc hôm nay đối với Trần gia các ngươi rất quan trọng. Ta khuyên ngươi vẫn nên cân nhắc cho kỹ. Mau trở về yêu cầu chỉ thị, đừng tự ý quyết định. Phải đó Trần phu nhân, ngươi đã gây họa cho Trần gia rất nhiều lần rồi. Thêm một lần nữa, vị trí Trần thiếu phu nhân của ngươi e là không giữ được nữa. Không cần yêu cầu chỉ thị, ở đây ta quyết định. Con rể quý của ta, con tới rồi. Các ngươi vừa rồi không phải thấy lời nói từ miệng Ngọc Hoa không đủ trọng lượng sao? Vậy thì để con trai cả Trần gia ta nói. Yến tiệc hôm nay vô cùng long trọng, trước nay chưa từng có. Tất cả chỉ vì vị tiểu công chúa thần bí và tôn quý kia. Chỉ có người có địa vị xã hội đủ cao mới có tư cách được mời, mà bọn họ không nằm trong danh sách được mời. Không được mời, còn mưu mô xảo quyệt, trơ trẽn đến đây. Ta khó mà tưởng tượng được mục đích của các ngươi. Mục đích của hai người bọn họ ta có thể đoán được đôi chút. Là yến tiệc thế này, không gì khác ngoài muốn nịnh bợ tập đoàn Thanh Minh. Trí tưởng tượng thật phong phú, nghĩ cũng hay lắm. Các ngươi không có phúc phận này, thấy được yến tiệc long trọng này. Cũng không có phúc phận được tận mắt chiêm ngưỡng phong thái của vị tiểu công chúa thần bí kia. Quy tắc yến tiệc, không có thiệp mời thì không được vào. Bảo vệ. Trần Bằng Đào, ta cảnh cáo ngươi, có một số quyết định một khi đã làm, tên đã bắn thì không thể quay đầu. Đúng vậy, trên đời này không bán thuốc hối hận. Trần Bằng Đào ta làm việc từ trước đến nay đều kiên định, không cần thuốc hối hận. Bằng Đào, đừng nói nhảm với kẻ trướng mắt này nữa, mau xử lý bọn họ đi. Sau đó chúng ta toàn tâm toàn ý đẩy mạnh yến tiệc. Ra tay. Khoan đã, Cố Nguyên,
Ngươi còn gì muốn nói? Không cần bọn họ ra tay, chúng tôi sẽ tự đi. Nhưng ngươi hãy nhớ kỹ, một khi ta bước ra khỏi cánh cửa này, ngươi sẽ không còn cách nào cầu xin ta quay lại. Cố Nguyên, ngươi đang nằm mơ giữa ban ngày sao? Kẻ trướng mắt, cút càng xa càng tốt. Con rể quý của ta nhìn các ngươi thêm một cái cũng là ban ơn cho các ngươi rồi. Trần đại thiếu gia, tôi đảm bảo đây sẽ là quyết định khiến cậu hối hận nhất đời. Chúng tôi không quay lại nữa, một lũ xấu xa. Ta sẽ để các ngươi sống thêm vài năm nữa. Đi, chặn cửa đó lại cho ta. Thưa các vị, sau khi bữa tiệc hôm nay kết thúc, Trần gia và tập đoàn Thanh Minh sẽ trở thành liên minh bất khả chiến bại. Đến lúc đó chính là ngày tàn của tập đoàn Tân Hãn. Chu tổng, đối với sự sắp xếp lần này của Trần gia chúng tôi, ngài có hài lòng không? Rất hài lòng. Vậy thì xin chúc mừng trước sự hợp tác vui vẻ giữa hai nhà chúng ta. Chỉ cần tiểu công chúa này vui vẻ trong bữa tiệc thì mọi chuyện đều dễ nói. Tiểu công chúa gọi điện đến. Chu tổng đừng bận tâm đến tôi. Chuyện của tiểu công chúa thì không thể lơ là được. Chu bác, ông làm ăn kiểu gì vậy? Chủ nhân và tiểu chủ nhân đều bị đuổi ra khỏi khách sạn Hồng Nghiệp rồi. Cái gì? Tôi không biết chuyện này. Hạn cho ông trong vòng 30 phút phải giải quyết ổn thỏa việc này, nếu không tự gánh lấy hậu quả. Chu tổng, sao sắc mặt ngài khó coi vậy? Chuyện tốt mà Trần gia các người làm đấy. Lát nữa tiểu công chúa vừa đến, em liền đẩy bánh kem cho cô ấy. Bằng mọi giá phải lấy lòng tiểu công chúa. Yên tâm đi, em nhất định sẽ hầu hạ vị tiểu công chúa bí ẩn này thật chu đáo. Cha, Chu tổng, tiểu công chúa khi nào đến vậy? Đồ nghịch tử, còn mặt mũi mà hỏi nữa sao? Cha làm gì vậy? Phải đó cha, trước mặt bao nhiêu người như thế này, người cũng nên giữ thể diện cho bằng đào chứ. Thể diện với những chuyện ngu xuẩn mà các người đã làm, còn muốn thể diện nữa sao? Chu tổng, ý ngài là sao vậy? Tiểu công chúa vừa mới đến rồi, nhưng đã bị một số kẻ không biết nhìn người đuổi ra khỏi hội trường. Tôi không có thư mời là bởi vì tôi căn bản không cần. Bởi vì nhân vật chính của bữa tiệc hôm nay chính là con gái tôi. Nếu nó không đến thì bữa tiệc này chẳng có ý nghĩa gì cả. Ông là Cố Huyên Huyên, cái đứa con hoang đó chính là tiểu công chúa mà chúng ta vừa đợi sao? Giữ mồm miệng cho sạch sẽ, dù thế nào cũng phải mời tiểu công chúa quay lại cho ta. Mấy người các anh, còn cả những người đã sỉ nhục tiểu công chúa, cùng đi với tôi tạ tội. Cố Nguyên, anh giấu tôi kỹ quá. Sớm biết anh có thân phận cao quý như vậy, tôi cần gì phải ly hôn, tốn bao công sức chiều chuộng Trần Bằng Đào trên giường. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau đi theo tôi. Thời gian cũng sắp hết rồi, bọn họ cũng nên chạy đến. Khóc lóc van xin Huyên Huyên quay về rồi. Cố Nguyên, anh chắc chắn vậy sao? Họ nhất định sẽ xuống nước sao? Đó chính là Trần gia đế kinh. Những hào môn như vậy, thể diện còn hơn trời. Chỉ cần lợi ích đủ lớn, thể diện căn bản chẳng đáng nhắc tới. Vì để hợp tác với tập đoàn Thanh Minh, Trần gia chỉ có thể ngậm bồ hòn làm ngọt. Cố tiên sinh thứ tội, tôi đến muộn. Tôi đại diện cho tập đoàn Thanh Minh, đối với ngài và tiểu công chúa đã phải chịu sự đối xử bất công. Xin bày tỏ lời xin lỗi chân thành. Cố tiên sinh, tôi đại diện Trần gia đế kinh xin lỗi cậu. Mấy người các ngươi ngày thường lắm mồm lắm miệng, bây giờ đều câm rồi sao? Xin cố tiên sinh thứ tội. Cố tiên sinh, xin ngài bớt giận. Ngàn sai vạn sai đều là sai của Trần gia ta.
Hôm nay là ngày đặc biệt. Mừng sinh nhật tiểu công chúa là chuyện trọng đại. Chúng ta không thể trì hoãn được. Vẫn mong Cố tiên sinh và tiểu công chúa đến đại sảnh. Kính mời Cố tiên sinh, tiểu công chúa di chuyển đến đại sảnh. Tôi đã nói rồi, chỉ cần để tôi rời khỏi bữa tiệc này thì đừng hòng tôi quay lại. Chỉ vài câu của Trần lão gia là muốn xóa bỏ mọi chuyện sao? Có phải quá dễ dàng rồi không? Cố tiên sinh nói đúng. Chuyện này tất nhiên không thể làm lơ cho qua chuyện. Tất cả các ngươi quỳ xuống cho ta, khấu đầu nhận tội với Cố tiên sinh. Còn hai người các ngươi, là ta có mắt như mù, mạo phạm Cố tiên sinh, mạo phạm tiểu công chúa, xin Cố tiên sinh trách phạt. Trần đại thiếu gia giọng nhỏ vậy sao? Ta không nghe ra chút thành ý nào của ngươi cả. Là ta có mắt như mù, mạo phạm Cố tiên sinh, mạo phạm tiểu công chúa, xin Cố tiên sinh trách phạt. Cố tiên sinh, đứa nghịch tử này giao cho cậu xử lý. Trần gia tuyệt không hai lời. Tôi không có hứng thú trách phạt kẻ ngu ngốc. Cố tiên sinh không phạt thì để tôi phạt. The film was translated and Nhân danh gia tộc Trần gia tuyên bố, kể từ hôm nay, tước bỏ thân phận thừa kế gia tộc của Trần Bằng Đào, tịch thu toàn bộ tài sản, toàn bộ chuyển giao cho Cố tiên sinh, để tỏ thành ý tạ lỗi của Trần gia ta. Thành ý vẫn chưa đủ. Tôi biết mâu thuẫn giữa Trần gia và Cố tiên sinh hiển nhiên đều là vì người đàn bà ngu xuẩn Liễu Ngọc Hoa này. Kể từ hôm nay, trục xuất Liễu Ngọc Hoa khỏi Trần gia. Trần gia không còn người con dâu này nữa, không còn Liễu gia là thông gia nữa. Vẫn còn thiếu chút nữa, mong Cố tiên sinh chỉ bảo thêm. Chuyện hôm nay, rốt cục Trần gia phải trả giá lớn đến mức nào, ngài mới bỏ qua được? Đưa tiểu công chúa trở lại yến tiệc. Rất đơn giản. Bữa tiệc này và tất cả những người liên quan đến Trần gia phải cút khỏi đây cho ta. Trong bữa tiệc này, có ta thì không có Trần gia, có Trần gia thì không có ta. Cố tiên sinh, cậu nói gì vậy? Bộ mặt của người Trần gia khiến tôi cảm thấy ghê tởm đến tận cùng. Ta không muốn nhìn thấy bọn họ nữa, để khỏi ảnh hưởng đến tâm trạng tốt của ta. Cố tiên sinh, vì cái yến tiệc này, Trần gia chúng tôi đã bỏ ra rất nhiều tâm huyết. Chỉ vì một hiểu lầm nhỏ, cậu lại muốn hoàn toàn loại bỏ chúng tôi. Điều này không thích hợp lắm. Ta đã quyết rồi, yến tiệc hôm nay, Trần gia và ta không thể cùng tồn tại. Tôi muốn biết, đây là thái độ của riêng Cố tiên sinh, hay là thái độ của toàn bộ tập đoàn Thanh Minh? Tập đoàn Thanh Minh của tôi luôn lấy Cố tiên sinh làm đầu. Vậy còn Trần gia tôi và sự hợp tác với tập đoàn Thanh Minh thì sao? Tất cả đều hủy bỏ. Chu tổng, tôi muốn nhắc nhở ông một câu. Trần gia và tập đoàn Thanh Minh hợp tác thì cả hai cùng có lợi, chia rẽ thì cả hai cùng thiệt. Ý ông là gì? Nếu lời đã nói đến mức này rồi, vậy tôi sẽ nói thẳng. Trần gia cần sự hỗ trợ của tập đoàn Thanh Minh để tiến lên một tầm cao mới. Tập đoàn Thanh Minh cũng cần sự phối hợp của Trần gia để nhanh chóng mở rộng thị trường. Một khi hợp tác tan vỡ, Trần gia tôi chắc chắn sẽ cản trở sự phát triển của tập đoàn Thanh Minh. Đúng vậy. Muốn làm kẻ thù với Trần gia thì tập đoàn Thanh Minh cũng đừng hòng sống yên ổn. Cố tiên sinh, Cố Nguyên, Trần gia này tuy ghê tởm, nhưng những lời này cũng không sai. Các người đang đe dọa tôi sao? Biết hậu quả của việc làm này là gì không? Cố tiên sinh nói nặng lời rồi. Tôi chỉ muốn nói với cậu rằng, chỉ vì một chuyện nhỏ không đáng nhắc đến mà làm ầm ĩ lên như thế, điều này không thích hợp lắm. Cố Nguyên, đừng được voi đòi tiên. Tốt nhất là nên biết điều. Kẻ nên biết điều là các người mới đúng. Ban đầu ta chỉ muốn loại Trần gia, cho các người một bài học nhớ đời.
Nhưng không ngờ các người lại xem lòng nhân từ của ta là yếu đuối. Vậy thì đừng trách ta ra tay tàn độc, Translated and narrated by khiến Trần gia các người trở thành bụi trần của thời đại. Khẩu khí thật lớn, làm kẻ thù với Trần gia chúng tôi. Cậu có năng lực đó sao? Trần gia là cá nằm trên thớt, mặc người sâu xé sao? Cố tiên sinh, nếu tập đoàn Thanh Minh và Trần gia toàn diện khai chiến, chắc chắn đều sẽ bị thiệt. Kính mong Cố tiên sinh thận trọng. Nghe rõ chưa? Ngay cả thuộc hạ của cậu cũng đã sợ rồi. Trần gia gốc rễ sâu dày. Với chút năng lực ấy của cậu, đừng hòng lay chuyển được. Tôi rất tò mò, nếu muốn diệt trừ Trần gia, cần phải huy động lực lượng cấp bậc nào? Với nền tảng của Trần gia, tập đoàn Thanh Minh còn lâu mới đủ. Trừ phi 10 tập đoàn hàng đầu cùng nhau ra tay liên thủ tiêu diệt. Khi đó Trần gia chúng tôi mới rơi vào đường cùng không lối thoát. Vậy nếu ta nói với ngươi, ta có thể điều động 10 tập đoàn lớn thì sao? 10 tập đoàn hàng đầu đối lập lẫn nhau, bất đồng lẫn nhau, chưa từng có tiền lệ liên minh. Dù ngươi có quyền lực lớn đến đâu, cũng đừng hòng khiến họ đứng cùng nhau. Ngươi tốt nhất đừng mơ mộng hão huyền. Thay vì mong đợi 10 tập đoàn tài chính phá lệ liên minh, chi bằng hãy suy nghĩ cho kỹ, rốt cuộc có muốn trở mặt hoàn toàn với Trần gia hay không? Ta hy vọng Cố tiên sinh là người thông minh như vậy, đừng nên thiển cận, đưa ra quyết định hối hận cả đời. Trần gia không có năng lực đó, khiến ta hối hận cả đời. Ta nói chuyện từ trước đến nay đều nói một là một, hai là hai. Nếu ta muốn Trần gia diệt vong, thì nó không thể nào tồn tại được nữa. Chủ nhân có gì phân phó? Trần gia khiến ta cảm thấy ghê tởm. Điều động toàn bộ lực lượng với tốc độ nhanh nhất, xóa sổ Trần gia cho ta. Chủ nhân yên tâm, xin hãy chờ tin tốt. Nếu Cố tiên sinh không tin, nhất định phải ra tay với Trần gia chúng tôi, vậy ta sẽ cho người biết sức mạnh thực sự của Trần gia. Cố Nguyên, ngươi sẽ hối hận. Toàn diện đối đầu với Trần gia, chẳng có chút lợi ích nào. Cố tiên sinh đúng là kẻ điên, thật là không lý trí. Nhưng ta lại thích cái khí thế bá đạo này của hắn. Muốn đấu thì đấu. Nếu thực sự đấu đến cùng, hai bên đều thiệt hại, chẳng còn gì cả. Vẫn còn có ta. Ta sẽ nuôi hai cha con bọn họ. Đánh nhau thì tốt, tốt nhất là Trần gia và Cố Nguyên cùng sụp đổ. Dù sao ta cũng chẳng có gì, cùng nhau làm kẻ nghèo hèn. Huyên Huyên, là ba thắng hay là Trần gia bọn họ thắng? Đương nhiên là ba vô địch. Cười đi, cứ cười đi. Lát nữa các ngươi sẽ biết Trần gia cứng rắn đến mức nào. Đến lúc đó, ta xem các ngươi còn cười được nữa không. Lão gia, không ổn rồi. Tập đoàn Thanh Minh tuyên chiến với chúng ta. Chuyện này ta đã biết từ lâu rồi. Có gì mà phải hoảng hốt. Tập đoàn Thanh Minh tuy lợi hại, bọn họ muốn đánh thì đánh với bọn họ đến cùng. Nhưng tuyên chiến với chúng ta không chỉ có tập đoàn Thanh Minh. Ngoài tập đoàn Thanh Minh ra còn ai nữa? Còn có Bích Cốc tập đoàn, Tinh Nguyệt tập đoàn, Tử Vi tập đoàn. 10 tập đoàn đỉnh cấp đều lên tiếng rồi, muốn phong sát Trần gia chúng ta. Cha sao vậy? Sao ta lại sinh ra đứa con phá gia chi tử như con? Vừa rồi 10 tập đoàn đỉnh cấp đã ra tuyên bố chung, liên kết tiêu diệt toàn bộ sản nghiệp của Trần gia chúng ta, triệt để nghiền nát đế chế thương mại của Trần gia. Không thể nào. Không thể nào. translated and narrated by Cố Nguyên làm sao có năng lực điều động 10 tập đoàn tài chính? Thì ra ngoài tập đoàn Thanh Minh, các tập đoàn tài chính khác trong top 10 cũng đều nghe theo Cố tiên sinh. Cố Nguyên lại có bệ đỡ như vậy. Liễu Ngọc Hoa, con đồ ngu ngốc, tại sao con lại ly hôn? Đây là đánh mất một chàng rể quý như vàng này. Cố tiên sinh, là tôi có mắt như mù, là ta ngu xuẩn vô năng, là ta không biết trời cao đất dày.
Ngàn lần không nên đối đầu với Cố tiên sinh. Cầu xin Cố tiên sinh dừng tay. Đã quá muộn rồi. Ta ghét nhất là cảm giác bị người khác đe dọa. Nếu như anh đã xâm phạm vùng cấm thì hãy chờ bị thanh toán đi. Xin Cố tiên sinh, hãy cho Trần gia chúng tôi thêm một cơ hội. Trần gia từ trên xuống dưới nguyện phụng sự Cố tiên sinh làm chủ. Từ nay về sau sẽ toàn tâm toàn ý phục vụ Cố tiên sinh. Không cần. Ta không cần những thuộc hạ như các người. Ta khuyên ông một câu, hãy nhanh chóng bán hết tài sản của Trần gia, để lại cho mình một ít chi phí dưỡng lão. Nếu không chỉ có thể lang thang đầu đường xó chợ. Cố tiên sinh, tôi sẽ trừ lại cho ông một ít tài sản dưỡng lão. Đó là lòng nhân từ cuối cùng của tôi dành cho ông. Chu tổng, Cố tiên sinh, ngài cứ dặn dò. Bên tiệc rượu đã chuẩn bị xong xuôi chưa? Đã chuẩn bị xong xuôi từ lâu rồi, chỉ đợi ngài và tiểu công chúa nhập tiệc. Vậy chúng ta mau đi thôi. Cũng đến lúc cho tiểu công chúa của chúng ta một bữa tiệc sinh nhật thật vui vẻ rồi. Cố tiên sinh, mời. Đi đi, còn ngẩn ra đó làm gì? Đây là cơ hội cuối cùng của con đấy. Nếu con đánh mất chàng rể quý này thì hối hận cũng không kịp đâu. Cô còn việc gì nữa không? Tôi muốn tái hôn với anh. Tái hôn? Đúng, tái hôn. Chúng ta đã chia tay 10 năm rồi. 10 năm nay anh vẫn một mình. Không tái hôn. Em biết trong lòng anh vẫn chưa quên em. Liễu Ngọc Hoa, cô nghĩ nhiều rồi đấy. 10 năm nay tôi không kết hôn là vì tôi sợ người phụ nữ khác sẽ đối xử không tốt với Huyên Huyên, chẳng liên quan gì đến cô cả. 10 năm trước, từ khoảnh khắc cô bỏ chồng con, tôi đã hết hy vọng với cô rồi. Ngọc Hoa cũng chỉ là nhất thời hồ đồ, làm sai chuyện thôi. Cậu không cho nó một cơ hội sao? Cố Nguyên, tôi và Bằng Đào 10 năm nay sống cũng không hạnh phúc. Đến hôm nay tôi mới nhận ra người tôi yêu nhất là anh, Liễu Ngọc Hoa. Cô còn biết xấu hổ không hả? Dù là tôi hay Trần Bằng Đào, thật ra cô chẳng yêu ai cả. Cô chỉ yêu tiền thôi. Cút đi, bây giờ nhìn thấy cô, tôi thấy ghê tởm. Anh có thể thấy tôi ghê tởm, vậy còn Huyên Huyên thì sao? Chẳng lẽ để Huyên Huyên mãi không có mẹ sao? Tái hôn với em, chúng ta cùng nhau chăm sóc Huyên Huyên. Liễu Ngọc Hoa, sao cô còn mặt mũi nhắc đến Huyên Huyên? Buổi tối khi Huyên Huyên vừa khóc vừa gọi mẹ thì cô đang ở đâu? Khi Huyên Huyên mỗi ngày hỏi mẹ đi đâu rồi thì lúc đó cô ở đâu? 10 năm rồi không gọi một cuộc điện thoại, không viết cho Huyên Huyên một lá thư. Bây giờ cô xuất hiện lại muốn Huyên Huyên cho một quả thận. Người phụ nữ như cô có xứng làm mẹ không? Dù thế nào đi nữa, máu mủ tình thâm, cho dù Ngọc Hoa đã làm sai rất nhiều chuyện, cậu cũng không thể phủ nhận nó chính là mẹ của Huyên Huyên. Huyên Huyên không cần mẹ. Các người cút nhanh đi, đừng làm phiền cuộc sống của chúng tôi. Huyên Huyên có cần mẹ hay không, không phải do anh quyết định. Huyên Huyên, lại đây mẹ ôm. Huyên Huyên muốn có mẹ không? Huyên Huyên gọi mẹ đi. Chỉ cần nắm được Cố Huyên Huyên và Cố Nguyên, dù không muốn cũng phải ngậm bồ hòn làm ngọt mà tái hôn với Ngọc Hoa. Đến lúc đó nhà họ Liễu chúng ta lại được sống trong nhung lụa, cửa rộng nhà cao, còn sung sướng hơn cả khi dựa vào nhà họ Trần. Huyên Huyên muốn mẹ. Đây là lựa chọn của Huyên Huyên sao? Nào Huyên Huyên, đến chỗ mẹ. Trước đây là mẹ không đúng, sau này mẹ sẽ dành toàn bộ tình yêu cho con. Nhưng Huyên Huyên không cần người đàn bà xấu xa này làm mẹ. Con bé này sao lại nói chuyện như vậy? Ngoài Ngọc Hoa ra, ai có thể làm mẹ của con? Con thích Dì Lâm. Con muốn Dì Lâm làm mẹ của con. Đừng nói bậy. Nghe thấy không? Đây là lựa chọn của Huyên Huyên. Cái gọi là mẹ ruột của cô đã mất lòng Huyên Huyên từ lâu rồi. Con hồ ly tinh đáng ghét này cướp chồng tôi, bây giờ lại đến cướp con gái tôi. Tôi sẽ không tha cho cô. Anh dám đánh tôi? Vì người đàn bà này mà đánh tôi? Chẳng qua là có khuôn mặt xinh đẹp thôi. Tôi sẽ cào nát mặt cô. Tôi xem Huyên Huyên còn thích cô không? Hai người đối với tôi chẳng khác gì chó hoang. Tôi cảnh cáo hai người đừng có dây dưa nữa.
Anh nghĩ muốn bỏ tôi như vậy sao? Nằm mơ đi. Không muốn tái hôn với tôi. Được thôi, đưa tôi 10 tỷ, coi như tiền tổn thất tinh thần. Đường ai nấy đi. Không ai nợ ai. Cô nói gì? Không muốn tái hôn với tôi cũng được. Đưa tôi 10 tỷ, coi như tiền tổn thất tinh thần. Từ nay coi như thanh toán xong. Tôi vẫn luôn tưởng mình đã nhìn thấu cô. Không ngờ sự trơ trẽn của cô lại không ngừng làm mới tam quan của tôi. Liễu Ngọc Hoa, đừng có ở đây làm ầm ĩ. Đòi hỏi quá đáng. Cô có biết 10 tỷ là bao nhiêu tiền không? Tôi đòi tiền hắn, không phải đòi tiền cô. Không đến lượt cô ở đây. Chỉ trỏ tôi. 10 tỷ này thiếu một đồng cũng không được. Không được, 10 tỷ tuyệt đối không được. Đòi ít quá. Con xem đi, con từ thời trẻ đã yêu đương với hắn. Tiền bồi thường tuổi xuân cũng phải tính chứ. Tiền thù lao con sinh cho hắn đứa con gái Huyên Huyên đâu, cái này cũng phải tính chứ. Bây giờ hắn giàu có như vậy. Năm đó cưới con chỉ cho con 16 vạn lễ vật, cái này cũng phải bù. Đúng, những khoản này đều phải tính cho rõ ràng. Tính toán lặt vặt này nọ, ít nhất cũng phải 100 tỷ. Các người hết hy vọng rồi chứ? Số tiền này tôi sẽ không đưa cho các người một xu nào. Điều đó không tùy thuộc vào cậu. Hai mẹ con tôi sẽ đeo bám cậu. Cậu không phải đang ở tập đoàn Tân Hãn sao? Chúng tôi sẽ đến tập đoàn Tân Hãn, làm ầm ĩ trước cổng lớn, kể hết chuyện của cậu và con tiện nhân này ra. Tôi sẽ xem đến lúc đó ai mất mặt. Thật là trơ trẽn. Về khoản mặt dày, thật sự không ai sánh bằng các người. Không biết thì đừng nói nhảm. Mau đưa tiền. Con người tôi ghét nhất là chơi trò lưu manh, nhưng trùng hợp là tôi lại quen mấy người chuyên chơi trò lưu manh. Chu tổng, gọi điện cho Lữ Vinh Hải. Lữ Vinh Hải, Hoàng đế Ngầm Sơn Thành, Hải gia. Hải gia là thuộc hạ của hắn. Biết Lữ Vinh Hải là tốt. Vậy tôi nghĩ cô nên hiểu rõ thủ đoạn của hắn trước khi hắn can thiệp. Cút ngay cho tôi. Mẹ Trần gia đã sụp đổ rồi. Chúng ta không thể đắc tội với Hải gia. Đừng gọi cho Hải gia. Tiền này tôi không cần nữa. Chúng ta đi. Quả nhiên ác nhân cần ác nhân trị. Vất vả lắm mới giải quyết được những kẻ vô liêm sỉ này. Chúng ta mau bù sinh nhật cho Huyên Huyên thôi. Mời. Đi thôi. Mọi người, hôm nay mọi người tụ họp tại đây là để mừng sinh nhật tiểu công chúa tôn quý. Chúc tiểu công chúa sinh nhật vui vẻ. Chúc tiểu công chúa sức khỏe dồi dào. Bánh kem đến rồi. Tiểu công chúa thổi nến rồi ước đi. Ba có biết con ước gì không? Con gái ngốc, đó là bí mật của con. Nhất định phải giữ trong lòng. Nếu không, nói ra sẽ không linh nghiệm đâu. Con ước ba và dì Lâm mãi mãi sống hạnh phúc bên nhau. Mọi người xem đây là gì? Huyên Huyên, con đang... Lâm tiểu thư thân yêu, em có đồng ý lấy anh không? Em đồng ý. Huyên Huyên, đừng có làm loạn nữa. Những lời này cũng có thể nói bừa được sao? Đây không phải nói bừa đâu. Lâm tiểu thư thân yêu, em có đồng ý lấy anh không? Dù dễ dàng hay gian nan, dù giàu sang hay nghèo khó, dù mạnh khỏe hay bệnh tật, dù tuổi trẻ hay tuổi già, chúng ta sẽ cùng nhau vượt qua mọi khó khăn. Chúng ta cùng nhau trải qua hoạn nạn. Em bằng lòng